Ây yo, la một cha chó, chào mừng mọi người đến với stream của mình Lemon Sambi đây. Hello cả nhà, hôm nay mọi người thế nào? Wow, hôm nay stream sớm một tí bởi vì là kiểu tôi còn một đống nhiệm vụ trong Genshin tôi chưa có làm, cho nên là tôi quyết định là đi làm luôn trong ngày hôm nay, bao gồm cả nhiệm vụ chính, chắc là đa phần là cả nhiệm vụ chính đấy. Hello Hạnh, hello Dragon Ball Z, hello Kim Nguyễn. Vụ gì xảy ra Hạnh? Sao vậy? Hello Kyozuki. Chưa có lên level, chưa có nâng cấp cho tụi nó, cho nên là kiểu không cầm ra được. Mà có chơi game không? Không nha. Kim. Hello mèo. Ui dồi ôi, mèo đen. Lâu rồi không thấy mèo đen. Dạo này thế nào rồi? Tình hình tần suất đăng video ở gì? Đăng phim còn nhiều như trước không? Bị bắt nạt á. Em bị bắt nạt á. Chà. Rồi phải. Ủa, đã nghỉ chưa ấy nhờ? Mọi người nghỉ Tết, bắt đầu nghỉ Tết chưa? Em không có người yêu. Thôi không sao em. Thôi thì em không có người yêu. Chết mẹ quên. Thôi không sao em. Tôi quên tắt. Tôi quên tắt tiếng. Thôi, không có người yêu cũng chẳng sao, thì từ từ cũng sẽ có thôi ha. Tôi là con của Su và mèo với mèo hồng, không phải con mèo đen kia đâu. Ra là vậy. Từ từ mèo đen chứ không liên quan tới. Ok, ok. Lỗi của tôi để thấy avatar giống mèo đen kia quá, cho nên là tôi lộn mèo, sorry. Hello Nam, hello em, chào mừng đến với stream. Ok, thì hôm nay thời lượng stream sẽ là khoảng 4 tiếng hơn, chừng đó chắc vậy. Bởi vì là kiểu cày nhiệm vụ chính ấy, cho nên là sẽ hơi lâu. Bị mọi người nói xấu cộng đánh, họ đang làm cho Hạnh nhớ về nỗi ám ảnh hồi nhỏ của Hạnh. Đánh là đánh trên trường ở Hạnh hay là ở đâu? Nếu mà đánh trên trường thì báo với giáo viên, các giáo viên. Em đừng có sợ vậy, có báo giáo viên. Còn tụi nó mà làm tới nữa thì báo công an luôn cho anh, chẳng có gì phải sợ hết trơn á. Có bọn nhóc ranh. Đừng sợ, không có gì phải sợ hết trơn á. Em cứ lên em báo. Em báo giáo viên. Nếu mà em có trên trường thì em báo giáo viên cho anh, hiểu không? Nếu mà không báo giáo viên á thì em báo cho phụ huynh. Còn nếu mà tụi nó còn làm tới là em cứ báo cảnh sát cho anh. Còn cái việc tụi nó xấu kệ tụi nó đi. Trời ơi,
Ghét người ta, tụi nó ghét thì nó xấu, còn không ghét thì thôi. Em báo một lần rồi. Nhưng mà giáo viên không giải quyết đúng không? Vậy em báo cho gia đình cho anh. Em báo gia đình cho anh. Nói là con bị đánh tại con bị đánh trên trường. Rồi để là trường lên làm việc với lại làm việc với lại bên kia. Hôm nay em không có để anh đó để anh đoán. Do nếu mà báo gia đình thì sợ là bọn nó hăm dọa đúng không, hăm dọa đánh tiếp đúng không? Đừng có sợ gì hết trơn, em báo gia đình cho anh để gia đình lên giải quyết. Còn như anh nói, nếu mà tụi nó càng làm tới em báo luôn báo luôn công an cho anh, không nói nhiều. Tại sao tôi thề tôi ghét cái lũ nít ranh mà nó cứ tối ngày dở trò bạo lực học đường đó nha. Hello IC, chào mừng đến với stream. Mọi người cho chút tôi bật đèn cái, tốt quá. Cái khó là không có bằng. Trời ơi, nó đánh mình mà còn không có bằng chứng, nguyên cái bản mặt bị đánh mà là bằng chứng rồi gì nữa mà không bằng chứng. Ủa tưởng ông lấy cấp ca. Mình là người bị thì mình là bằng chứng đó chứ gì nữa. Em bị bầm tím sau lưng đâu quá anh. Anh nói thiệt, em báo với lại em báo với lại phụ huynh đi. Anh nói thiệt, cái này không còn là cái nó đánh, nó làm đến mức mình em bị bầm tím sau lưng luôn mà. Em báo với phụ huynh đi. Anh nói thiệt nha Hạnh, bây giờ em có hai lựa chọn thôi. Một là em không báo thì nó đánh em tiếp, còn bây giờ em báo thì nó cũng đánh em tiếp. Em chọn cái nào? Cái này là tự vệ cho chính em thôi, chứ bây giờ không có. Cái này em phải tự vệ cho chính mình thôi. Em thì biết, anh biết là em sợ, nhưng mà cái chuyện này á, em mà để em càng để thì chính bản thân em là người bị chịu chứ đâu phải ai nữa đâu, đúng không? Em nên đó, anh khuyên thiệt, báo phụ huynh đi. Em báo á, một là tụi nó ngưng, còn hai á, mà nếu mà tụi nó không ngưng á, tụi nó làm tiếp á, thì em cứ lên thẳng cảnh sát em báo, không nói nhiều. Em báo với công an luôn cho anh. Chính em phải là người phải ngưng cái làm ngưng cái chuyện đó, chứ chẳng ai làm được cho em đâu Hạnh ơi, anh nói thiệt luôn á. Hello Việt. Chuyện lớp chuyển trường chỉ là một phương án tạm thời thôi, chứ qua trường mới thì cũng cũng vậy, cũng có mà. Trời ơi, ba cái thành phần đó là như cỏ dại á Việt ơi, chỗ nào cũng có hết trơn á. Chứ bây giờ mà mình cứ cái chính á là mình phải tự
có cái quan điểm của mình mà mình phải tự bảo vệ cho chính mình. Hello Bảo, hello em, chào mừng đến với stream. Thì anh biết là em sợ mà, nhưng mà em bây giờ mà em phải lấy cái can đảm của riêng em mà em nói. Chứ bây giờ mà em cứ để vậy là nó còn ác chiến hơn nữa, anh nói thiệt. Bản thân anh cũng từng là nếu mà nói bắt nạt, không, thực ra thì hồi nhỏ anh có bị bắt nạt, nhưng mà lên cấp 2 á là anh không bị bắt nạt nữa, ngược lại là anh đứa nào mà đụng tới anh là anh quýnh. Nhưng mà ở trường hợp của em á, anh khuyên thiệt là em nên nói với phụ huynh. Thật sự cái này là tốt cho em ấy. Đừng sợ, đừng có nghe bất kỳ cái lời hăm dọa rồi tụi nói như là tụi má mày nơi đi nói báo phụ huynh đây mày chết với tụi tao. Em đừng sợ gì hết trơn á, nó làm gì được em. Nói thiệt luôn, nó chỉ có đánh em thôi. Nó dám giết em không? Giết là nó vô tù. Nó có gan đó không? Mẹ toàn là mấy cái thành phần mà đi bắt nạt người yếu thế hơn mình thôi, chứ được cái gì đâu mà phải sợ. Nói tụi nó ngon thì đi bắt nạt với những người mà hơn cơ nói. Có nói dám làm không? Còn cái việc mà nói xấu á, trời ơi, xin lỗi, tụi nó ghét thì tụi nó nói xấu gì thôi em ơi. Anh nói thiệt luôn á. Cho nên là em cần thì em bị gì thì em phải báo với nhà cho nhà biết, để nhà tìm cách giải quyết giúp em, cách giải quyết triệt để luôn. Còn không báo là em cứ để vậy, rồi sau này em cứ rồi nó lại tiếp tục nói vợ chứng nó kiếm chuyện, nó đi nói rồi em lại bị đánh. Nói mấy cái con mẹ bọn nó chứ. Chết mẹ, xin lỗi chị bày. Ờ, cái gì nói chứ tụi nó kiểu báo công an, cái tụi nó nín mẹ luôn á chứ. Đụng được cũng cửa cái gì. Yeah, đúng, nói xấu thì kệ, nhưng mà động tay động chân là không được á. Nói thiệt, bản thân tôi nói thiệt với mọi người, tôi ra từ cái năm mà cấp 2 á là tôi bị nói xấu liên tục. Và thậm chí là mấy đứa nó nhiều cho nó cũng kiểu là đi kiếm chuyện, nó đi quánh mình. Cái đứa làm em bị u đầu, em báo luôn, em báo nhà luôn, em báo nhà cho anh, không nói nhiều, cứ báo nhà cho anh. Còn bên trường nó không giải quyết thì bây giờ em báo thẳng lên trên Bộ Giáo dục. Dễ, đơn giản, không có gì khó. Trường mà đi không giải quyết cái vấn đề của học sinh, cứ để đó, đúng thiệt. Nhưng mà tôi nói cái hồi mà tôi đi học là kiểu yeah,
Em bắt cô, nó ghét em. Kệ nó ghét em là chuyện của nó. Bắt nạt em, đấy, nó bắt nạt em đi báo với lại phụ huynh. Rồi đi báo phụ huynh, nó còn bắt nạt em báo thẳng lên trên cái gì? Em báo thẳng lên trên công an. Rồi để coi thử sau cái vụ mà báo công an nó có dám bắt nạt em nữa không? Nó bắt nạt là nó bị còng đầu liền, không nói nhiều. Mắc quá gì mình phải sợ bọn nó đâu, bọn nó là cái quái gì mà tụi mình phải sợ. Chứ em còn để là có nghĩa là tụi nó càng bắt nạt thêm. Tụi nó được nước làm tới. Bọn nói chung là mấy đứa học sinh mấy cái đứa kiểu đó là tụi nó sẽ không ngưng bắt nạt em. Tụi nó càng làm tụi nó càng khoái. Trừ khi là có người nào đó đi giải quyết tụi nó thì tụi nó mới chịu ngưng. Tôi chứ cái hồi đó là tôi kiểu là cứ nói xấu rồi cứ là mấy đứa đi kiếm chuyện đánh tôi. Còn tôi cũng kiểu hồi đầu á thì đúng tôi cũng không có đánh, bởi vì là tôi nghĩ mình cũng không muốn. Bây giờ không có nói hiệu trưởng của trường gì nữa, cho bây giờ nói thẳng với lại gia đình luôn, để gia đình lên giải quyết luôn. Mấy cái bọn như vậy là nó bố láo lắm á, chứ không giỡn đâu. Nó không có ai ra gì đâu. Cấp 2 tôi bị nói xấu, không ai chơi cùng lúc đó, buồn lúc nào cũng chỉ muốn khóc. Dạ cấp 2 tôi cũng bị nói xấu. Rồi là kiểu đấy, như tôi nói là tụi nó kiếm chuyện, tụi nó đánh lộn với tôi. Thì cái hồi đó tôi cũng không có đánh. Nhưng mà bởi vì tôi cũng không muốn là cái việc là bị cứ kêu bị gọi là kiểm điểm á, vì qua đánh nhau trong trường ấy. Nhưng mà sau là tôi kiểu nhìn nó cứ làm được làm nước tụi nó làm tới, tôi bực quá tôi quýnh luôn. Tôi không câu nệ gia đình hay cái gì hết. Hello leo 2k10, nhiệm vụ sao rồi anh ơi? Đấy, nhiệm vụ thì chưa có đụng gì tới. Quýnh luôn. Mà tôi bị kiểm điểm thì chắc đó đều chắc rồi, kiểu là mà bọn nó, tôi nói thiệt, bọn nó hèn cực kỳ. Kiểu là tôi nói đến giáo viên là cái tụi nó là tụi giáo viên mà tới là có bắt đầu tụi nó tụi em bạn này đánh em trước, bạn này, tụi nó có dám nhận nó đánh không? Chắc gì tụi nó dám nhận. Mẹ cái tôi giỏi cái thời ba cái thành phần giỏi đi đổ thừa. Cái leo 2k10. Thì đúng, giáo viên cũng sợ ảnh hưởng, nhưng mà đó là bổn phận của giáo viên. Giáo viên mà không giải quyết thì đã báo lên trên gì gia đình, là gia đình còn làm căng hơn nữa. Mà gia đình làm căng là giáo viên cũng bị ảnh hưởng. Đấy, giáo viên không có quyền lựa chọn. Đồng ý, tôi biết là dạo gần đây là kiểu là giáo viên cũng bị gọi là cái vấn đề là cái kiểu là tụi nó đi là bị, thậm chí bây giờ bọn học sinh nó làm càng tới mức mà nó dám đánh cả giáo viên luôn. Mà tôi biết là có một số giáo viên cũng không có tốt, không tốt, cho nên là tôi cũng không cản về cái vấn đề đó nếu mà học sinh nó tự vệ cho chính mình. Đấy, nhưng có một số giáo viên là kiểu là họ làm việc cực kỳ tốt, nhưng mà lũ học sinh gặp chúng cái lũ mất dạy thì ra ui rồi, bọn nó cứ nghĩ là ta đây không à. Tôi nói thiệt với mọi người, cái hồi năm mà tôi còn làm giáo viên dạy môn Anh văn cũng có mấy đứa cũng vậy, má bố láo thể hiện cái gì thể hiện nó má thiên hạ. Rồi bắt đầu còn giở trò nữa kìa. Tôi đi dạy về rồi cái là nó kêu tôi, nó chặn đầu xe tôi, nó bố láo, nó nghĩ là nó giỏi lắm ấy, nó đòi quýnh. Tôi xúc tụi nó luôn, không nói nhiều. Cái hôm sau là tất nhiên rồi, nó làm gì được, nó đi báo phụ huynh, nó chơi cái trò hèn là nó đi báo phụ huynh.
Thì tất nhiên là tôi cũng bị kiểm điểm về cái chuyện đó, nhưng tôi cũng không sợ. Mình bảo vệ chính mình mà mắc cái quái gì mình phải sợ. Hello Phong. Dạo gần đây nhất là cháu tôi nó cũng bị mấy thằng ranh con nó đi kiểu thể hiện là nó như là kiểu là má là tao ra ngoài đường tao chẳng có là cái quái gì mà tao phải sợ hết trơn á. Cũng tôi đi nói chuyện, tôi cũng đi giải quyết nói chuyện, lúc đầu thì cũng nói em cũng bình thường thôi chứ cũng không có phải là khó tính gì. Kiểu thằng mấy cái thằng chó đó kiểu cũng nói thì sao tôi cái gì tao bắt nạt đó mày cho tôi tán thẳng vô trong mặt nó, quýnh nó, đè đầu nó, tụi nó quýnh luôn. Má tao sợ tụi bay quá cơ. Em nói với gia đình rồi và gia đình lấy thứ đó đùa. Chắc là chọc em cho em, chắc là chọc em cho em cười vậy thôi, chứ còn kiểu là làm cho em vui ấy, nhưng mà chắc là làm sai cách rồi. Chứ để đó nhà cũng giải quyết à. They say there's nothing new under the sun, but somehow a picnic in the warm sunshine never gets old. One with nature. Let's begin. Với lại hello ai cho mình nha. Là không ai giúp mình tự giúp mình bây giờ không ai giúp mình thì mình tự giúp mình báo công an luôn, không nói nhiều. Thì làm hết mấy cái nhiệm vụ phụ cái đó, nó lột mấy nhiệm vụ hàng ngày cái đó. Nào mà nói gì không phải là cách đây, bởi vì là kiểu là cũng chẳng ai giải quyết cái chuyện đó. Sao caro chúng mình còn ra là vậy. Bây giờ thấu hiểu cho người chơi. Into the wind. Thôi đừng có nhớ làm gì. Nói chung là bây giờ cách giải quyết cho em á là bây giờ mà kiểu nhà không giải quyết thì thôi thua. Bây giờ báo thẳng công an luôn cho, không nói nhiều. Không cần phải nói thêm nói mắm thôi dặm muối gì nữa hết trơn á.
with nature. Let's light it up. Get out of here. Tôi quay lại cái chuyện là cái hồi mà tôi tôi đánh cái thằng mà bắt nạt cháu tôi á, cái là nó báo phụ huynh, thì nó báo trường, thì trường lên thì tôi cũng lên, tôi đi nói chuyện với là phụ huynh của nó luôn, nói kiểu cũng bên con, kiểu sao gì cậu là người lớn mà cậu đi đánh con nít. Rồi tôi phán thẳng câu, bà nhìn con bà coi, con nít chỗ nào. Nó hiện tại đang học cấp 2 mà nó đã học lớp 9, lớp 10, lớp 9 rồi. Là cái nhận thức của nó cũng đủ để biết về cái chuyện nên làm hay không nên làm rồi. Mày bớt binh con bà lại giùm cái. Rồi đó luôn. Rồi bây giờ bà nói con bà bị đánh, rồi vậy nó đánh nó đánh cháu tôi, bây giờ bà tính sao hả? Bà sót con bà mà bà không sót bà không sót con người khác, không biết sót con người ta à? Con hay cháu người ta à? Nín. Thôi đừng có nghĩ tầm bậy gì em. Anh nói thiệt, cái điều trên hết hiện tại của em á, ai cũng cần, đó chính là việc là tự bảo vệ chính mình, chứ đừng có ngồi đó mà hy vọng cái bọn bắt nạt nó. Cái gì đừng có kiểu là chờ tụi nó ngưng bắt nạt, không có chuyện đó đâu em ơi. Add astro. Thank you for. Add astro. Time to go. Đúng rồi đấy, cho nên là cẩn thận một chút. Đúng rồi đấy Hạnh, em càng việc nói đúng đấy, em càng sợ thì tụi đó càng khoái làm tới. Giờ thử coi, thử một lần quýnh thẳng tụi đó coi tụi nó thế nào. Tụi đó quýnh mình quýnh lại không có gì hết trơn á. Nghe cái này thì nói thiệt anh xúi, nhưng mà cái vấn đề chính là mình phải tự bảo vệ chính mình trước, chứ còn bây giờ chịu. Còn nếu mà em không làm được vậy thì cứ việc là nhờ ai đó có được thì nhờ. Nhưng mà nói thiệt, cái việc quýnh lại thì anh không hoan nghênh cho lắm về cái chuyện đó nha. Bởi vì kiểu mọi người biết đấy, đánh nhau cũng không tốt cho lắm.
There are leaves around, and I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it. Time to go. Cái tuổi của em á, ở cái tuổi của em á Hạnh, cái tuổi mà học từ cấp 2 đến cấp 3 á, là cái tuổi là em phải tự mình cố gắng bảo vệ cho chính mình ở mọi tình huống, đúng không? Chứ đừng có kiểu là, bởi vì là không giống như cấp 1 nữa, cho nên là nha, em cố gắng em bảo vệ chính mình thôi. Hello Lư, chào mừng đến với stream. Teamwork is dreamwork. Fallen leaves, adorn my night. Take your true form. Cryo incarnate. A moment, please. Stay cool. Face your gift. Get out of here. Transfiguration. On the way now. Get out of here. Into the wind. My will embodied. A moment, please. Em đi bôi thuốc, ok em. Hello Demonaka, chào mừng đến với stream. Đi làm nhiệm vụ tí rồi lá hột quay lại đây tiếp. Chủ yếu là lấy cái kia cho con hạt. Vụ chính nè, vui sinh hoạt. Thôi thì cố gắng lên em, sót gì nó mới mau hết được. Có lâu không? Thế mọi người chuẩn bị cho Tết gì chưa? Để tôi nói hồi sáng nay tôi dọn cái bể cá, cái hồ cá nhà tôi. Trời ơi má ơi, nó phê vãi nồi. Và đứng dưới nắng đó chứ. Kiểu sáng nay á là
tôi ngủ dậy trễ. Cái rồi là tôi tôi phải đi dọn cái hồ cá đây. Rồi, ôi. Cái hồ của tôi, cái hồ cá nhà tôi á thì nó không có nước, cái chỗ lỗ ống nước thông ra, cho nên là kiểu phải tát nước bằng tay. Đấy, tát nước vãi nồi luôn. Cái rồi cái bắt đầu tát, hình như là mất 2 tiếng đồng hồ 3 tiếng đồng hồ để tát. Đó là cái điều thứ nhất. Điều thứ hai á là kiểu tôi mọi người biết là cái hồ mà khi mà nó kiểu là nó có để lâu ngày cái là cát bùn nó lắng xuống dưới á, đến khi mà mình bước cái chân xuống một cái là bắt đầu cát bùn nó lên đấy. Thôi tôi nói nhìn nó không khác, mà ngửi cái mùi đó mà tôi nói nhìn nó không khác gì là cái gì nhắc và nhìn nó giống như cái nhìn mà mình tưởng tượng ra được cái ly rau má ly nước rau má sau này hết bút. Mỗi lần mà tôi nói tôi dọn cái hồ xong là tôi không khác gì là tôi kiểu thôi nhìn là thôi cứ tưởng tượng ra nước rau má là hết muốn uống á. Ủa nước rau má không vậy? Nó cái màu nó má nó giống như cái hồ nước hồ. Please sign here. It's been so long since we've been to the surface. What's happening? Em còn bị tụi nó trô đập tụi bánh xe. Má cái lũ mất dạy. Let's go ask the Duke. Dạ thôi không nhắc nữa Hạnh. Thôi em tha thuốc này nọ đi, rồi ăn uống này nọ đi, rồi chuẩn bị gần tới Tết rồi, mất công nghĩ tới ba cái chuyện đó là mất vui. Good to see you two. Hello Liz, chào mừng đến với stream. That. The tremor didn't originate from the seafloor. And over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. So the fortress is okay? If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. You've got a point. Okay. By the way, I believe today is this month's pipe cleaning day. Chà vui đời lên. Wait, seriously? Yes. Have you completed your release papers? Giúp tôi farm đồ. Ai cho mình tôi chơi bên phiên bản châu Âu. Em bị té trong trường á. Quầy. Lư, em đâu có đi học nữa đâu mà té trong trường. Nếu anh nhớ không lầm. Are you leaving now? That's right. Today is our last day in prison. Không, tôi chơi bên server của châu Âu. If you've signed the release papers, then you're free to go. You're not going to see us off? I knew you'd ask. All right, sure. Well, you actually agreed. No worries.
Chắc vừa mới đi. Paimon was just doing. Ah, so you... After being down here Yeah, for thì so nếu mà long, imagine you Lư must đi học feel lại like được thì your tốt lack quá of em. companionship. Shall Mà I kiểu come on too? yeah, sao bị té vậy? Chắc cái té hồi chiều nay tôi cũng mới vừa té. Hồi trưa đây mới đúng. Kiểu tắm cái rồi té luôn. Tắm á, cái là trong nhà vệ sinh nó trơn quá, cái trường té The chef cắm đầu said luôn. you know how to make good grub. Bạn không nhân vật nào ra mắt. I hope you won't be Hóng á. as convicts the next time I see... We'll do our best. Cái người mà tôi đã hóng nhất là bây giờ hiện tại đang là chạy banner là bà cò. That's the end of another Sắp tới thì chapter cũng in our chưa journey. biết là nên hóng ai. Lev was the one who asked us to come here. À, con gì ạ? Cái con gì bên pha tôi á, quên mất tên rồi. Hello sao bán, chào mừng đến với stream. Lauren cũng được. Lauren cũng ổn. To see Monsieur Nerviolet. Please pass on our kind regard. I'm sure just your regard... You're right. Anh chưa bằng em bị ngã cầu thang này anh. Ôi dồi ôi, cẩn thận em ơi. Con chó xong chưa ấy nhờ? Để còn quay lại đó nữa. Thảo phạt. Yep, xong rồi quay lại đó. Ui nhờ, thêm một cái nữa, cái hệ thống lỗ đen gì đó, lỗ đen xoáy gì đó là ở đâu ta? Lỗ đen. Vùng đất thảo phạt nè. Đây nè. Dư ảnh dị giới là ở đâu vậy? Cổng vào bí cảnh vùng đất thảo phạt này sẽ được mở khóa sau khi hoàn thành nhiệm vụ chỉ định. À, thì ra tôi thì thích cũng nhiều lắm. Real Tesla rồi rồi gì con Acheron đúng không nhỉ? Quên mất tên nó rồi. Rồi John Lee. Nói chung nói thích thì cũng nhiều lắm, nhiều nhân vật lắm. À Sa chắc là đang bận gì đó rồi Hành ơi, mà anh cũng không biết là Sa tối nay có vào hay không, bởi vì kiểu là nói sao nhỉ, nhà của Sa khá là khó tính ấy, cho nên là kiểu là Sa mà đụng vô điện thoại thì lại bị nói, bị nhà nói, cho nên kiểu là nhiều khi cũng chắc là lát hồi vào, giờ còn sớm mà. Lauren á, Lauren hình như là kiếm, dùng kiếm. Giờ cũng chưa có ra bản showcase cho nên tôi cũng không biết là chính xác là sẽ dùng các món đồ gì cho Lauren, nhưng mà trước mắt là biết dùng gì cho bà cò rồi nè. Mọi người cần thì tôi chỉ luôn, và cách build bà cò. Chờ Spocky á. Còn thằng Gaming thì cũng chưa có đụng tới, nhưng cũng chưa có nghĩ ra được là nó dùng đồ gì. Giờ trước mắt là chỉ mới nghĩ ra được cho bà cò. The Palais Marmonia sure is buzzing with activity today. Halt! Huh?
It's you two. Nó sẽ luôn chờ đón. Monsieur LUheid did say you... Excuse me. Would Không you biết con mind giúp helping đâu. me take a look? I'll be right there. Sorry, I've got my hands full here. You can see yourselves in. Everyone's so busy. See... LUheid! Hello. You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment, as there are some urgent matters I must tend to first. À đây đây. Ok Hạnh, bye em. Thậm chí tôi nói rồi đó con tìm rồi thiên nga đi. In the meantime, please have a seat. Thì quay đứa nào trước chẳng được. Rồi sau rồi cũng có rerun mà, lo gì. Very well then. Không phải là mất luôn đâu. Over there while we wait for him to finish. Chắc 7 giờ là tôi xuống dưới tôi lấy đồ ăn nha mọi người. All right. I should wrap things up for now. Are you done with your work? Yes, sorry to keep you waiting. Today should be the day you were released from the fortress of Meripede. And it... That's right, and we came here to see you right away. A massive whale. Do you have any idea what that might be? Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that child is presently immersed in primordial seawater. Immersed in primordial seawater? But how? And is he okay? Most people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten... Yes? What is it? Ah, right. Paimon felt it too. Đấy, Sa già hello Sa. Ủa IL là đứa nào ấy nhờ? IL là đứa nào? Nó tính ra 2 ngày nay con không có vào Sarai luôn á, cho nên con không biết vụ gì trong đó rồi. Just received a report about this particular matter. The source of the The water levels rose? Fortunately, if the change in water... Navia should be important. À, Ẩm Nguyệt. We need to go check. I would also Phải bây giờ like to viết convey chữ the IL, tôi không biết cái đó là ai. I'll have to ask you two to go to Poisson. There's no time to lose. Let's get going. Please be careful. Third portion. Quên, đi đập con này là một trận nữa coi. Anh biết thì Ẩm Nguyệt anh có rồi, nhưng mà ý là viết tắt cái tên của nó anh là không biết. Đấy. Tự nhiên ghi IL thì cũng chịu quá, không biết tên ủa sao đứa nào. Sao trong Starrail đứa nào tên IL nghe lạ thế. Nhưng mà bên Starrail chắc là sắp tới sẽ muốn quay là Black Swan luôn. Kafka đợt này chắc là không thể quay được rồi. Bỏ Kafka đợt này nữa rồi. Hiểu sao mà cứ mỗi lần mà gần tới Kafka một cái là tôi lại quay lại chúng. Kết quả lần sau tôi lại không quay được con Kafka cày mãi. Đây là lần thứ 2 đấy. Ủa, lộn đường. Sang uống gì cho em? Black Swan là anh thấy anh me từ lâu rồi. Anh me từ cái hồi mà bắt đầu ra mắt con đó rồi. Kiểu là thấy các ca mình còn hơn ấy, cho nên là chưa có nghĩ tới con đó. Rồi, hút mày tiếp. Bác. Everybody stand back! As one with wind and cloud. Transfiguration by ordinance divine. Get a little chilly.
dragon. My will and body. Away now. Cắt bố cho mày á. One more, please. Cái con này là con dễ nhất mà tôi từng đánh luôn. Kiểu gặp chúng may mắn là mình có con Gracias này á. Đánh liên tục đóng băng, bởi vì con này là hệ gió với nước ấy, cho nên là như mọi người thấy đấy, nó bị đóng băng, nó chẳng làm gì được tôi cười vãi. Nhưng muốn Black Swan khỏe là phải có cấp ca. Ừ đấy, trời, nó buồn dễ sợ. Chịu thôi chứ giờ sao, biết sao được. Tới giờ tôi còn chưa có đi sảnh đường hư cấu full luôn á. Thôi thì chịu thôi, biết làm sao được. Ôi dồi, mũi quá bà con ơi. Oh no. What happened here? Navia should be around here, right? We need to... Về nhà thấy Leo stream hello tin đất. Đang đặt xong đồ ăn rồi, ngon. We haven't seen a single soul all the way here. Oh, this is getting scary. What will I ever do now? Look, there's someone on the roof. Just stay put. We're coming up. Watch your balance. All right. I'm not young anymore. Oh, he looks pretty sad. My leg. My leg. How could this have happened? It hurts. Just hang in there. Help is on the way. You can hold... Nước khẩn nghi nhỉ. Ê mọi người, tối nay ăn gì? Chưa, anh chưa có làm phần 2 của bên Fontaine. Chưa có làm main story 2 của Fontaine. Mới có là qua cái chỗ vụ là đóng cái nguồn nước ở nhà tù thôi. Từ đó tới giờ anh chưa đụng tới luôn. Pha lấu ngon. You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we... Yes. As you can see, the water level suddenly rose. Bộ canh huyết Demoiselle, ngon. there was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already Cơm transported rang him to cọng canh safety, ngon. but we've run out of medical. He's wounded?
He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified. He jumped down. Ok, chị thức. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. Understood. I'll take over his search and rescue. All right. I'm sorry. Ây da, tối nay tôi ăn gà kho. A little earlier. Tính là ngày mai nấu. Heard a loud noise. Tính là ngày mai nấu bò kho ăn, nhưng mà kiểu nhà cũng không có ai á, cho nên là tôi để lại đến gần Tết nấu. Didn't have a chance to escape. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but the water that flooded the... No one knows if this could happen again. How awful. And it was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Không phải gà kho thường đâu, tôi ghét gừng lắm. Gà kho thường thôi. Nói sau đây em làm thịt đông, mang về quê ngon. Thank you for being... don't say that, Navia. That's what friends are for. Demoiselle, we've got a situation here. I'll be right... Sorry, I need to go for now. And off she goes. Seems it might be... Hai đứa kia bị tan rồi. Okay. Cho nên về quê ngon. And we finished a preliminary head count. More support. Để coi chuẩn bị đều đạt đầy đủ nha Hành. Of course. We should remain ready for anything and continue. Traveler, Paimon. Huh? Right now? Người ăn uống gì chưa? Anh chưa ăn, em chuẩn bị xuống dưới lấy đồ ăn nè. Thank you. Nhiệm vụ siêu trộm tái xuất. Lại bị mắc nhiệm vụ nữa rồi. Hát ban miêu à? Từ đứa nào rồi? À, thì là nhiệm vụ của thằng này. Không ngày xuyên quá à. Oh yeah, mọi người, cho những ai chưa biết á, hiện tại là Sakurasagi đã có kênh rồi ha, thì có gì mọi người vào cho La một sub nha. Bởi vì là Sa muốn stream nhưng mà kết quả là tôi không biết nữa, cái này giống như là cái luật mới mà bản thân tôi lần đầu tiên mới nghe luôn. Là luật mới trên YouTube á, là người nào muốn stream phải đạt được ít nhất là 50 sub mới cho phép stream. Cho nên là mọi người giúp Sa tăng sub để đạt nha. Công nghiệp quá, công nghiệp quá. You mean Caesar's fiance? I'm just trying to get a hold. Yeah, she does. Ever since Caesar passed away, I asked her what she was doing. She knows he's gone. She's been... I'll bet. I don't know if I'm honest. I think this is all so... Anyway, well, that's everything I know. All right, well, Tôi stream lúc mới 24 sub mà ta. Thì đấy, thì tôi cũng thấy vậy, bởi bản thân tôi là lúc mà mở stream lên á là nó không có đòi hỏi tôi phải 50 sub hay gì hết trơn á. Nhưng mà Sa thì mới sáng nay tôi mới kiểm tra, bên Sa thì nó nói là phải 50 sub mới được phép stream. Nên chịu. Did you hear the news? They're saying the Phantom Weasel's back. You're kidding. I don't know anymore. Oh, but what if? Called it. Oh, please. Chắc do tài khoản tạo ra lâu. I don't seem to không, chắc là cái này là do update mới của YouTube ấy, chứ nó không có liên quan gì tới tài khoản tạo lâu hay tạo sớm đâu. Hello there. Sorry for... We're actually... Chắc là mới vừa update gần đây ấy. I was right up. I saw him perform too. Sometimes.
But after he died, there were also, as I'm sure you know, the... Whatever the case, now that the weasel is back, I bet Gemma must be pleased. No, speak of the devil. That's her over there. If you've got any more questions about Caesar, she's... So that's Gemma. Wait. It looks like she's injured. Hi there. Ok, chắc trong lúc để tới tự nói chuyện ha. Còn tôi đi xuống dưới tôi Don't be afraid. lấy đồ ăn cái nha mọi người. It looks like you're injured. How bad is it? Thanks for your concern, but you didn't answer my question. Who are you, and what do you want with me? My name is Linny, and this is my sister LUheit. My name's Paimon, and this here's the Traveler. We're investigating the Phantom Weasel. The Weasel posted a warning letter this morning. If he still lives, that means that Caesar was falsely accused. You knew Caesar better than anyone else. So if you're willing, we'd love to hear what you think about all this. I promise you can trust us. We won't hurt you. In fact, we'll do all we can to keep you safe. I never believed that he was the weasel. Huh. I suspected as much. Okay, so going back 10 years, do you remember anything strange in the weeks leading up to the accident? Did Caesar have a falling out with anyone, for instance? No, not that I know of. Got it. All right, sorry for disturbing you. If you don't have any more questions, please leave. I want to be alone with him. Judging by the look on her face, there's definitely something fishy about her. She's lying. She definitely knows something.
dance by. À quên, nãy giờ tôi đang stream. Quá quá. Hello Khang, chào mừng đến với stream. Tôi quên mất là tôi đang stream. Kiểu nãy giờ hát từ dưới cầu thang cho lên tới đây. Ok. That's fair. We're just a bunch of strangers who... In any case, I doubt we'll get any further here. Dạ, hãy quên những gì mọi người mới vừa nghe đi. Ok. Đây là nhiệm vụ chính nha. Phải chờ nữa. 8 giờ. Tiếng hát của Leo. Not a lot of people here, huh? Well, given the time of day and the Vậy whole đang làm nhiệm vụ của situation, bên thằng kia hay là con nhiệm vụ chính vậy? Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. Navia? Navia, what's wrong? Sorry. I just... Malus and Silver. They won't ever come back here again. What should I do, Papa? Huh? Rồi anh quen được gần 1 năm em. Everyone agreed on the rescue plan, but still, I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But Đấy. I could at least Nhìn con hold a Navia khóc funeral tội for my thiệt. father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just gone. I just can't. Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad. See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. He wouldn't be angry, would he? How could Master ever be upset with you, Demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, Demoiselle. Hey, stop joking around. Tháng 2 mà sao em xui quá? Em ơi, ai cũng xui hết em ơi. Từ hồi tháng 1 rồi, không phải tháng 2 nữa đâu. Còn là gặp 3 cái thành phần cô hồn không mà anh cũng vậy. Còn gặp 3 vụ vớ vẩn. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, Demoiselle, the two of us could
certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I had always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. Bị ngã cầu thang và bị thu điện thoại. Ngày hôm nay xui hơn 500.000 và ai? Nhiều thứ thế. Thôi. Năm nay là năm hạn mà em. Năm nay gần như là năm hạn của nhiều người lắm. Thank you. Nên thôi. Right now, Coi như là không may. Xui thôi, gặp xui ha. You can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obena, Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that the cost was worth it. Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. I'll remember your words. Oh. Wow. Really? Seems you've become more eloquent in the time What the since fuck? Con này sao last tới met. đúng lúc thế? The knave? What are you doing here? Gọi con này là Danet á. Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission. Ai, tôi đang chờ để rô con này đây. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything Ý taken của care of. Hạnh là cái chuyện Hạnh không vui á mà sao? Có gì anh kể em sau. We just met recently. Right, Miss Navia? Usually, I would call this a coincidental encounter. But that doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that if a Tui Harbinger... Hello Khang, chào mừng đến với stream. Thanks to the knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so... Mọi người thông cảm nha, tôi đang ăn cho nên là tôi kiểu có mấy cái tiếng mọi người thông cảm. Mà nhận hydro mong là không lệch. Chúc may mắn. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels. Có khi nào mình đánh với bà Akino này không nhở? I hear that they've also prepared a Nghe nói là large Akino là sắp tới trong vụ Raw á.
thì là sẽ là dùng lưỡi hái thì phải. Vũ khí phụ là lưỡi hái. Tiếc à, cái đợt ở Lydia thì đánh với thằng Chao Tatalia, và ở bên đây không đánh con này. Con này nghe nói là cũng mạnh mà. Quýnh có khi lò le luôn trong dẫn. Chắc không có, tôi nghĩ là có. Và qua Fontaine thì lại đánh lộn với lại Chao tiếp, mà ở thể cá voi. Hello Tiny Snack, chào mừng đến với stream. I won't forget your kindness. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the price paid for other salvation. Chao, Tatalia chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble sounding words. But right now, there's nothing more suitable. They really did become heroes. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. So, của bạn à, cái này không thích thì cũng là thành hiện thực rồi. Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. Tên tiếng Pháp quá vậy? Khó chịu quá. Một chuyện nữa. Ok. And Tình. Còn tôi có bảo chúng tôi tiện cô đọc cái chuyện gì. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure chắc cậu nhớ tôi từng nói chúng ta hợp tác được cơ hội. Tờ rõ biển khởi nguyên xuất pháp rõ đó lần trước là vang dẫn ra biển phát này. Lần này là mực nước trong thị trấn, tất cả đều là tín hiệu. Nên đã tới lúc hợp tác rồi sao? Vì thế, thông tin mới từ mạng lưới tình báo của căn nhà hơi ấm. Có đứa trẻ nói phát hiện ra một di tích nằm gần thị trấn Poisson. Di tích đó niên đại khá lâu rồi. Hay là tôi nhớ đến cái bánh croissant đó nhỉ? Gọi là bánh gì? Ở đó gọi là cái bánh cà cua thì phải. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck. And at present, debug có phải ấn định ngày ra mắt không anh? Debug là một cái gọi là sao nhỉ? Pre-debug thì giờ cái chuyện ấn định ngày á. Nếu mà dự định là debug thì nên có. Còn nếu mà không có dự định ngày debug, chưa có dự định ngày debug á, thì cũng chẳng sao ha. Bởi vì cái vấn đề ở chỗ debug á là một cái sự kiện gọi là đánh dấu của riêng vtuber đó về cái việc là họ chính thức là hoạt động với tư cách là một vtuber, chứ nó cũng không hẳn là một cái sự kiện gì đó mà gọi là ra mắt bộ đồ mới thì có chứ. Thực ra là có, bởi vì là không quay. Nếu mà em mà đã là debug vtuber rồi á thì khi mà em lên bộ đồ mới thì em không cần gọi chính mình là re-debug nữa, bởi vì là Sa có kênh rồi em cứ vô Sakura Usagi là thấy có chữ CH đằng sau nữa nha. Nếu mà em quay lại câu chuyện thì nếu mà em đã có mô đồ mới và em
em lên một cái mức nào em giống như là em giả sử nha, thay đổi model toàn diện luôn á, thì em sẽ phải nếu muốn thì em có thể debug lại, ấn định ngày debug. Nhưng mà một khi em đã là debug vtuber rồi thì em không thể là free debug vtuber, trừ khi em isekai. Chắc ở đây đa phần mọi người đều biết cái định nghĩa của isekai đối với vtuber là gì rồi đúng không? Là thay đổi toàn diện model, là thay đổi về lore, rồi thay đổi về nhân dạng của model đó, của nhân vật đó, mọi thứ. Cái đó gọi là isekai. Còn nếu mà vẫn giữ nguyên, giả sử như là anh là ma cà rồng, nhưng mà model tiếp theo của anh nó sẽ khác về cái nét vẽ, nhưng mà anh vẫn giữ là Leon Murasami, thì cái đó chỉ đơn giản là nó gọi là nó gọi cái câu dân gian á là gọi là thay skin á thôi, chứ nó không hẳn gọi là isekai ha. Hello Play Doctor Kaden, chào mừng đến với stream. The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. Dạ, đại loại phẫu thuật thẩm mỹ đó, đúng rồi đấy. Just shared about the ruins could fetch a high price. Nếu tôi từ một thằng cao nhìn đô con cái xuyến ra lại thành một thằng chibi thì cái đó gọi là tôi bị tiến hóa ngược. Tại vì tôi lên một tầm cao mới của muốn việc tiến hóa thì tôi lại đổ ngược lại thành chibi. Bạn chơi Honkasare thì bạn có thấy khó chịu điều gì ấy? Chỉ là mình hỏi tôi về khó chịu về Honkasare á, chắc là các event, bởi vì event nó khó vãi nồi. Nhiều cái event không đánh nổi luôn á, kiểu mình cũng muốn có phần thưởng của nó, nhưng mà kiểu mình đánh nha, nó đánh mình thiếu điều muốn phọt shit luôn á. Giống như là cái vụ sự kiện của cái gì con bọ hung á ra mắt cái sự kiện đánh cái gì thế giới ảo đây, vụ mấy con bọ hung ấy. Tôi quýnh tôi không còn một banh giáp luôn. Thì chắc là đối với mọi người dễ, nhưng đối với tôi á là không có dễ tí nào hết trơn, khó vãi rồi. Đó đấy, vận mệnh sinh sôi đấy. Có một số sự kiện tôi có công nhận là nó dễ công nhận, tôi công nhận, nhưng mà một số sự kiện úi dồi ôi, giống như mấy cái sự kiện mà có liên quan tới đánh đấm á, là đa phần á là nó đòi hỏi mình cái tư duy để mình sắp xếp như thế nào cho phù hợp để có thể đánh được cái đó. Mà mình không sắp xếp phù hợp thì sao, trời ơi, nó quýnh thiếu điều không nhận ra má là ai luôn á. Vũ trụ mô phỏng, nếu mà đánh vũ trụ mô phỏng thường á thì ok sure, tôi có thể đánh được. Nhưng mà ở cái chỗ mức độ bà vụ vận mệnh sinh sôi với lại cái vận mệnh gì á, thôi tôi đánh được đúng hai ván của vận mệnh sinh sôi, tôi không đánh nữa. Sợ lắm rồi. Trời, còn chưa nói cái việc là nó nổ, cứ là mấy con bọ hung á, nó nổ đùng như pháo ấy. Khó chịu vãi. Bọn nó đúng kiểu là không có con nào mà kiểu lên giáp á là khó đánh. Tôi mang ra ngon. Ê bạn ơi, đừng có bắn mình bạn ơi. Ui dồi ôi, cái gì vậy? Đã bộ kho 4 ngon thế. Em đăng ký rồi Trang. Ok, cảm ơn em.
Trước ngày debut thường là kiểu như là tuyển cờ lê để bảo vệ talent á anh. Yeah, cũng đúng. Wow. Calm down dog. Dạ. Con này. Một đấm nè. Cút. Thôi rồi. Không sao. Hello Hạnh Nguyễn. Rồi hết Nguyễn Hạnh rồi tới Hạnh Nguyễn ha. Có đã hát. Chào mừng Hạnh Nguyễn tới với stream. Dạ. Ui. Đau, bình tĩnh. Bạn có đồng ý gia nhập Power của mình không? Con này mà có trong Power là tôi lụm rồi. Không nói nhiều, tôi cỡ nào tôi cũng phải lụm. Nói chung thì tên mà biết sao được ha. Nhưng mà nói chung cũng chào mừng Hạnh Nguyễn vào stream. Chúc bạn có một buổi stream coi stream vui vẻ. Không hiểu sao máy của tôi nó toàn bị điện cảm ứng và đứng máy lâu mới bị thôi. Chắc là coi đi kiểm tra máy đi Ice Gaming ơi. Chứ mất công lại có vấn đề nữa. Nói thiệt với mọi người, hiện tại là điện thoại của tôi đang bị chảy mực. Hồi sáng này vẫn rất là bình thường. Hồi sáng này nó rất là bình thường cho tới khi khoảng giờ trưa tôi mở điện thoại lên, cái rồi là tự nhiên có nguyên một cái lỗ đen thùi lùi ở trên điện thoại. Tôi kiểu cái gì, nó dính gì đây, cào hoài không ra. Hiểu luôn, mực đã chảy. Mấy tôi mua hơn 1 năm rưỡi rồi. Ồ, anh ăn gì chưa? Anh ăn rồi em. Hồi nãy anh mới ăn gà thỏ thân. Dạ, anh mới ăn gà thỏ thân. Nói hơi cao xa là gọi là cái gì ấy nhỉ? Nói nó hơi cao xa là gọi là gà tắm nước dừa ấy. Ừ đúng rồi, gà tắm nước dừa. Nhưng mà còn nói thô ra là gà kho. Gà kho nước dừa. Hello. What? Oh wow. Cái tên. Xin chào bạn núp dưới gầm giường. Tôi không muốn nói câu tình độc đáo quá, tôi không thể nào mà tôi nói được. Chắc là do cái cường lực tôi dán. Ừ chắc là vậy đấy. Laptop em lại hỏng. Hello Flowey. Thôi Hạnh ơi, người ta đặt tên sao? Kệ đi em ơi, trời đất ơi. Lại đi bắt bẻ vậy. You neglected to mention that you were bringing My apologies. These two are my assistants. When they heard that I was meeting with the former magic maestro himself, tôi đang có siro bạc hà nè. Ngon. Wow, ngon vậy không? Chứ tôi không có thích bạc hà. Cái lần cuối mà tôi đụng vô bạc hà là cái kẹo gì á nhỉ?
cái kẹo cái kẹo gì mà màu của nguyên một cái cây kẹo màu xanh á, màu xanh dương á, kẹo gì tôi quên mất cái tên rồi nhở. Trời ơi, ăn vô một cái rồi uống ly nước đá luôn, đau buốt lên tới não. Nó phê. Nô lệ của... Ủa rồi, nô lệ của tư bản. Xin chào nô lệ của tư bản. Là do em hậu đậu nên làm đổ nước lên tâm. Vãi Hạnh ơi, trời đất ơi em ơi. Lorenzo. Tôi nhớ không làm hình như Florentino nó tên là gì, Florentino Lorenzo đúng không? Đây, cùng dòng họ với lại phần Florentino và liên quan đây. Possibility, it's a fact, Linny. Look, my patience is limited, so listen carefully while I'm still willing to put up with you. The weasel is dead. Kim Nguyễn, anh tắm rồi chưa? Từ từ đã anh. Để anh gửi thử à. Dạ, người anh thơm. Anh tắm rồi em. Oh, sir, I'm honored, really. But this isn't about finances for me. My pride as a magician. Trời ơi, thêm một đứa. Copycat or not, dạ, ồn quá. thrown me the gauntlet, and Sao đi mọi người, bên tôi bắn pháo bông. Phải ca xếp ôi, tôi tắm rồi, trời đất ơi, anh tắm rồi. Xin chào, ngồi trong toilet gào thét tên em. Ôi dồi ôi. This is Lorenzo? Is that? Oh, it is you! I know that big, booming voice anywhere. Another day, I'm busy. Oh, come on. You can't be all business. Oh. If I wanted your life advice, I'd ask for it. Now get out of my face and go be drunk somewhere else. Ôi dồi ôi, khó tính thế anh bạn. my good sir, I don't believe I've had the pleasure. Oh, hey. Tôi là Edmondo. Trước đây làm ăn ủa ra là bạn. This is your first time meeting him? Oh, he's always like this. Foul mouth and hard nose. Never heard a kind word out of this guy the whole time I've known him. Chà, cái tên chắc là cái tên gì ngồi trong toilet gào thét tên em chắc là khó khăn lắm nhờ. Dạ. Căng đấy, gào thét như vậy hơi căng đấy. Shut up and get out of my face. Another word out of you and you can forget about doing business with me ever again. Do I make my... Oh. Căng thế. Sorry, I may have... Super gì tắm rồi. I think it's high time I made a move as well. If you really want to investigate this, Linny, be my guest. Hello, mày biết sủa Kayama. Ôi rồi ôi, và mèo biết sủa. Chà, không biết mọi người sao chứ gần nhà tôi á, nhắc mới nhớ, còn nhà tôi á có con chó. Nó tôi không biết là nó vụ gì nhưng mà kiểu là nó hình như là nó bị ở chung với gà lâu quá cái nó quên mất là nó quên mất cách sủa của một con chó hay sao á. Kiểu là mỗi đợt ngày 2 ngày trước tôi mới vừa qua bên nhà hàng xóm nhà con chó đó qua, thay vì là con chó nó sủa nó là gáy. Tôi kiểu wait, hồi đầu tôi không có thấy nó lúc mà, bởi vì lúc đó tôi đang đứng ngoài cổng, bởi vì tôi nghe cái tiếng gáy rồi tôi nghĩ ủa sao gà trống nó kêu giờ nó lại kêu gáy giờ này, mà trong khi đó lúc đó là khoảng 10 giờ trưa rồi, hiểu 10 giờ trưa rồi, kiểu là mình hả, rồi cái hồi sau tôi nghe kỹ lại, quầy có cái gì đó nó hơi lạ ở tiếng gáy, rồi tôi đấy rồi là tôi quầy ông nội đó rồi. Mà người ta mới cái gì chủ nhà mới ra mở cửa
rồi kiểu cũng đi vô ấy để nói một số thứ về cái vụ bên bầu cử của tổ trưởng ấy. Rồi tôi mới thấy con chó, cái con cuốn đó. Lát hồi sau tôi lại nghe tiếng đó, tiếng gáy đó, rồi cái là tôi nhìn ra. Ôi rồi ôi vãi cả chuồn. Nó con chó nó bị gáy. Dạ năm này ai cũng bị KPI dí hết thiệt. Anh cũng bị KPI dí nè, deadline quá trời luôn, thiếu điều chạy muốn tuột quần luôn á. Anh lột đồ của nhân, vãi cái lột đồ à. You okay there? Who are you? Oh, it's you guys. Don't worry about me. I must have had one too many. I say way. Trong đây stream tôi có nhiều bạn có những cái tên độc đắc quá vậy. Chào mừng người vô liêm sĩ đã vào. Don't go prying into Lorenzo's personal affairs. Bad thing. What kind of bad things? Rồi cái gì nữa, kẻ hèn mọn vô danh nữa chứ. Rồi bây giờ ông thêm ông tướng mục sư tá răm nữa, trời đất ơi. Take it from me. Trouble with. That's not a good sign. Nhắc mới nhớ, hôm nay không thấy thần ả chĩa nha. Hôm nay thần ả chĩa không có mặt nha. Chứ không lát hồi tôi lại đi gào thét tên ai đó trong nhà vệ sinh thiệt ấy. I think we're being watched. Someone was listening in to our whole conversation. Don't say anything. Trong dự án phải hoàn thành sớm hạn nộp đúng thời gian. Biết mà. We better take this elsewhere. Anh ơi em đang ăn. Xin lỗi em, anh không biết. Xin lỗi em. Thôi ăn ngon miệng nha. Coi như anh chưa nói gì đi. Rồi, tới rồi, nó tới rồi. Nó tới rồi. Đối ngược với nhầm, sorry. Đối ngược với lại cái gì? Đối ngược chứ kia, chết rồi. Nè không phải lỗi của anh nha. Không phải lỗi của anh nha. Ôi dồi căng thế nhờ. Hôm nay chúng ta sẽ làm nguyên một cái process. Nguyên một cái process. Căng thế. Trời ơi, còn ghi số ngày nữa, ngày thứ 7.749. Ủa rồi nặng thế. Đi giải quyết liền ngay mà luôn. Càng rồi đấy anh. Đến ngày 7k là mệt rồi đấy. Gần 8k luôn rồi. Em lại anh. You followed us a long way. Why don't you come out and introduce yourself? Anh có làm gì đâu mà lại anh. Phải rồi. And where's your sister? Ain't she with you today? Bắt chino mặt sẹo nữa chứ. Ê, sao mày lấy tóc tao mày? Save your questions. Họa sĩ Derino. You ain't gonna need answers. Looks like we can't avoid this fight. Now, I'm not the strongest fighter, so I hope you're ready to back me up. Dạ sure. Don't worry, we got this. Rồi, vào vô bụp vài cái coi. Thấy ngầu. Ui dồi ôi. Ây da. Ê, chơi ném dao ba. Mày ơi. Tụi bay chơi ném dao tao đốt đít mày. Thấy mày chơi mà cái tóc mày
Đấy, thấy mày chơi mà cái tóc mà giống tao là tao thấy không ưa rồi đấy. Ê, đứng lại mày. Tao có tông rơ được cào cái coi. Did you catch what they said just before they left? Something about intimidating someone else. Trời ơi, nó thanh tẩy sự tà râm nữa chứ, trời ơi. Hello. And they've already done it to someone else, but you're right. Maybe she was too scared. Ủa quay, tụi mình vẫn làm nhiệm vụ của bên kia đúng không? Wow, gì? À, quên. Đi chọc chó, tới giờ rồi. Nãy giờ quên chứ, đi chọc chó cái. Vậy chứ chọc con chó này vui vãi. Nó chơi ném dao, mình chơi súng. Tại sao lại chơi súng? Không chơi súng. Không nên chơi súng. Đại bác thì được. Hồi máu đấy. Điểm danh hả? Cái gì? Này điểm danh hết số ngày chưa? Tôi mới ngày thứ 2 à. Mới ngày thứ 2 à. It's raining? That's all right. The real problem would be if we could feel water dripping on our heads in the fortress of Meripede. Mới 7 à. Này cũng cái vụ điểm danh bên Hojulab. Tôi hơi bị lười ấy, cho nên tôi không có điểm danh bên đó. Hồi trước có điểm danh nhưng mà bây giờ cũng không điểm danh nữa. Hello Phong, come back. Ui, đừng bắn bậy. Con này bình tĩnh nào. Take your true Wow. Oh wait, nó không phải là chó. Có phải chó không? Đánh mông đó. Đánh cái mông của nó. Trời. Nằm xuống. Ô vãi nồi. Chào mừng cái gì đó thành thần vào stream. Tên căng thế nhở. Mấy bạn làm tôi hoang mang quá. Em lại bị tồ thố đuổi 2 lần rồi anh. Đường thủy hay là đường trên cạn vậy em? Coi có đau bụng lắm không? Kiểu ý là kiểu là có khi nào là ăn cái gì, em ăn trúng cái gì đó nó không được sạch không vậy? Rồi tới rồi, thần tới rồi, trời ơi. Đang đợi ngày xa collab với Leo. Nói thiệt là còn lâu lắm.
Nhưng mà xa nào? Quay khoan, xa nào? Sakura Usagi hay là Dino Sakura? Ê, tôi đang làm đúng nhiệm vụ mà tôi làm nhiệm vụ của con mèo vậy. Gemma? À, Usagi á. Yeah. Sẽ có nhưng mà còn lâu lắm. What? That's putting it. It's been 10 long years. How do I... I'm afraid because you see. I've heard that Caesar... Do you know where it is? The Fleuve Sonde. I also know that the Fleuve Sonde... Understood. Lynette? Got it. But if I'm I mean... Okay. Tôi đang nói ông đấy. Đâu có thể em bị đâu chạy chị. Ừ, có thể lắm. Coi làm. Có em có thuốc tiêu không em? Có thuốc tiêu hóa không? Coi lấy thuốc tiêu hóa uống đi em. Chứ đầu vậy cũng hơi vấn đề nha. Không ấn định ngày trước em thấy cái để cái dấu chấm hỏi. Bởi vì là có một vài vtuber kiểu là không biết chính xác là cũng không biết chính xác là khi nào mình bắt đầu có thể stream được đều á em. Cái vấn đề chính á là họ phải khi mà làm vtuber là họ phải đảm bảo là phải stream đều đặn đấy, mà cái gì nữa nhờ, cho nên là có một số người họ không có ấn định được chính xác lúc nào có thể debug. Như anh nói, cái vấn đề ở chỗ là debug không debug thì nó cũng không quan trọng lắm, chỉ là debug là cái ngày mà kiểu mình biết được là ngày mình tự tạo ra cái kỷ niệm là ngày đó là ngày mình chính thức mình stream thôi, với tư cách là youtuber thôi. Are these the ruins the knave was talking about? They seemed... Let's go in and just be Có, em uống 2 ống rồi nhưng không đỡ. Em chờ thêm khoảng 1 tiếng nữa coi sao nha Hàng. Có khi thuốc nó cũng chưa ngấm vô á. Với lại hello anh chọc độc đẹp trai, sao mình đối với stream, và tạm biệt anh chọc đẹp trai nha, cảm ơn đã ghé qua. Ây vô. Để coi ngày mai là chắc là trong tuần sau là thêm một buổi collab game rap rồi nhỉ, tự nhiên bây giờ thèm chơi game rap sao á. Hello bạn ơi. Hello chứ sao? Khi nào Leo được nghỉ Tết á? Thực ra giờ cơ bản là bắt đầu nghỉ rồi đấy. Hết ngày mai là nghỉ. Bởi vì là Leo là công ty của nước ngoài cho nên kiểu là cái vụ mà nghỉ Tết này thì nó hơi bị gọi là ý. Rồi thôi, anh bạn của tôi nằm luôn rồi.
Trên yeah, nghĩ thì có thể nó sẽ ít. Thực ra thì lịch tôi nghĩ thì cũng không có nhiều đâu, chưa tới một tuần, nhưng mà kệ tôi thì lên lịch để nghỉ thêm thôi, chứ không có gì. This place has also been contaminated by primordial seawater. Yeah. And a lot of it, too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell. Right! You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous, and it won't be any help for you to just stay here. Hello, Kazuto, chào mừng đến với stream. Don't get by my wrong. We're not... No, you're right. I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. Dạ, không có được quay lại thiệt. That complicates things. In that case, do you want to wait for us here? The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. So, I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. All right. Ây da. Rồi, đi tiếp. Có cái tăng biến thiệt không? Nhảy xuống rồi. Dạ. Không được. Hello Kayama, chào mừng đến với stream. Welcome back mới đúng. Hello Tiger, chào mừng đến với stream. Buổi tối vui vẻ. Ăn uống gì chưa? Hello. Ồ, nào. Những cái tháp này. À, có mùi. Wait, there's something wrong with this bridge. Run for it. Whoa, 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 whoa. Hello Yoshiro, chào mừng đến với stream. Run like a wind! Wow, Navia bị rớt xuống rồi. Mà nghĩ chắc cũng phải có người cứu nha. Kiểu đâu có đến mức đó nha. Để coi, nhớ coi ngày mai. Ôi dồi ôi, ngày mai đặt cái ghế sofa ở đây. Demoiselle. Huh? Tiểu thư. Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? Maybe she just wants some time to herself. Navia rồi. Để tôi kể cho nghe, cực kỳ ghét cái mùi rác nhựa. Bởi vì đốt rác nhựa mùi nó rất dạ, công nhận ấy. Rác nhựa thôi á, hôi vãi luôn á. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that's... Oh, right. It must have slipped my mind when I dozed off. This is a familiar feeling, yet something's... Is something the matter, Demoiselle? Oh, no. No, I was just trying to recall why we... Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before... We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yeah. Oh, Miss Navia.
Ah, Mr. Maloose, and Mr. Silver too. Everybody. It's good. How have you been? I've been great. Thanks to your help, those bothersome merchants finally realized that I wasn't the one they were looking for. Why, I wasn't. They were knocking at my door day and night. Sometimes force is required to... That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it. Miss Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. They're very good. I don't know what we would have done without your help. So this is a little token of our Con Navia gặp được mấy appreciation. người I hope you Việt won't Nam hàng nước. refuse. Did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll Why, we can have as many pots as you'd like, demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Very well. Wait. Something seems to be up. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett. That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. And why are there so few people around here? We must mind the time, demoiselle. We still have important things to attend to today. Huh? We do? Well, now, did you forget? Miss Navia, here you are. Melissa. I've been looking for you. Please, come to the Opera House. Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the Opera House? Yes, she's right, demoiselle. It's just about time now, so we should get going. Oh? Nhỏ này đang mơ hả? Thế tình hình mọi người dọn dẹp cho Tết tới đâu rồi? Mọi thứ ổn không? Look, it's Navia. She's here. And her two attendants are with her. Goodness, everyone's finally here. Okay. There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly... Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen. Why are so many people here? And why do I have no recollection of this case? And as for the judge... huh? Where's Monsieur Neuvillette? Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. All right. But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. Enough with the whispering! Could someone please tell me where Miss... My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to as all here know, you are Master Callus's successor. The head after you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out, not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rasula fought for the well-being of those in Poissy. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good... Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused.
You have helped so many people get through so many difficulties. Ôi, chúng tôi làm một không thể tách rời. Ok. We are one big family. All of Tất us cả who mọi are from người đều có mối Poisson, liên kết một chứ. inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. Therefore, this fair and Tòa án công bằng honorable tuyên court bố shall cô declare có you tội guilty, để cô and mãi you mãi ở shall lại đây stay với chúng tôi. here. Đâu ra cái vụ này vậy anh bạn? Huh? What are you saying? Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing. Ah, well, if that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! Ủa là sao? I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... Wait just a moment. This isn't right! Okay. What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's... Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. I wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Cal... Her actions cannot serve as proof Okay. that she identifies Leo đang herself as part of any group. chơi Genshin Impact hả? Ừ đúng rồi. As an individual, Ui dồi lại bắn pháo bóng nữa rồi. Ồn quá. Please do not mistake her actions. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of... Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beauty... Everything is measured here in the nation of Hydro. And now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. We and Navia are one. And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to... Have you forgotten how much you all once longed to become individuals? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall... And that is how we will enforce justice. My head... Demoiselle. Silver, it hurts. My head is... I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but... Nhận ra rồi đấy. All dead. Don't be afraid, and don't admit guilt. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. Ủa đâu ra vậy bạn? We are the will. Từ khi nào mà có cái vụ số đông là chính nghĩa vậy? We shall keep Navia here with us. Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? Biết rồi đấy. No more excuses. She says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? What's with these people? Who's jealous of her? She belongs to us. Miss Navia. Silence. Hết. That's... Monsieur Neuvillette. Such commotion is prohibited in the court.
The accusations you just presented are nonsense and cannot Cơ constitute a cấu proper thành trial. phiên xét xử được. The court will adjourn for the rest of the day. In this, I shall hear no Không objections nhận from được, không any được phép phản đối. unauthorized party. Ngon. Our thanks, Monsieur LUheid. Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. But Go on now, demoiselle. This is your only chance to leave this place. What, can't bear to leave us behind or something? Đó bọn nó là tinh linh đấy. My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that this shall... Malus, Silver. Quickly, you must come now. Goodbye, demoiselle. Farewell. Được bảo vệ tới phút cuối cùng nha. Tôi biết nhân vật này là ngon. Nice. Anh thích nhạc gì á? Nhạc á. Nhạc thì đa phần là anh thích mấy cái bài nhạc chill chill hoặc là đồng quê. Nói chung thì mấy cái bài nhạc nước ngoài, đa phần anh nghe nhạc của nước Anh. Là mấy bài nhạc tiếng Anh. Còn Nhật cũng đôi khi cũng nghe. Còn nếu mà không thích chắc là Nhật. Chắc là Việt, bởi vì kiểu nhiều cái thì mọi người biết đấy, nghe hiểu mà. Good. Cho nên là có sao nhỉ? Mỗi lần tôi nói thì với mọi người là có nhiều bài ở Việt Nam á kiểu nó tiêu cực quá mà làm tôi mà gọi là không, nó gọi là nó trầm quá làm tôi cũng thấy tiêu cực theo luôn á. The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. You were just about to be dissolved within, but What is it? I think I saw 2 Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second, but they gave me... Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? Perhaps those 2 Oceanids were the people you saw in your dream. I told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. Please come with me. Mai hùng LUheid tới kịp. LUheid, are you okay? Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden? Oh, Paimon knows. You're the type when there's nothing to talk about, right? Có một lần mình nói tới một LUheid là thấy một cười. That we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing? I suppose so. Xích vai. Trả lời mời hỏi thăm anh. Sigewin. I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Meropide has not been too much for... No way, don't worry. She's doing fine down there. She's a... I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewin would... Oh, and the Duke also says hi. Even though Sigewin made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. Thank you. I have indeed been busy lately. And I also hope that everything is going well in the fortress of... He still doesn't know what to talk about. Let's... So, LUheid... Vài cái bơi giỏi lắm kìa. Yes, of course. This isn't going anywhere. Let's try something else. Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies. Amid my astonishment, I ran into the knave, and we had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. Hello Gracias, và ô văn kê nó đúng là một chọn mấy kia, nó gọi là cái gì đấy. Hôm nay tôi xem chơi Genshin Tết nha. Yes sir. Cái bé có cánh thì dễ thương.
Vãi, đau bụng nữa, sao đau bụng hoài vậy? You all waiting like that. I'm feeling Hôm much nay better now. hôm nay em buồn vì anime này. Guess we should get going again. Hả? Là sao? Come with us, Không hiểu. Monsieur Neuvillette? Yes, if you wouldn't mind my company. All right! Another one joins the party! Let's get going then! Ồ, hello. Nó ngồi chờ mình sẵn luôn. Phải. Được, ngon. Tao hút mày tại chỗ luôn. Hiểu hồi nãy nha mọi người, tôi dodge, tôi né cái chiêu đánh của nó, tôi cứ tưởng là nó sẽ kiểu time freeze giống như bên Casarel á. Các bạn, con Genshin Impact tôi chờ hoài, ủa sao không có cái gì vậy? Ủa sao đau quá là thành cười vậy bà? Oh no, another unstable path. Watch your step. Wow. Oh hell no. Điều tiếp theo ngôn tình không á. Ra thì không hẳn. Nếu mà nói phim thì thích kiểu hành động với hài hước. Rồi lại chạy nữa, đã biết mà. Ê, rồi xong. Sorry, I couldn't protect. Các bạn ơi, bình tĩnh nào mấy bạn. Rồi. Còn phải con robot nữa hả? Đi uống thuốc đi Hành ơi. Uống thuốc cho mau khỏe không? Rồi tôi xem. Nice. Tôi thì còn tùy theo phim hành động nữa, không phải phim hành động nào tôi cũng thích. Nhưng mà nó mấy cái phim hành động Mỹ thì tôi ok, sure, tôi thích. Rồi còn chờ tôi xíu. If you ever see any stickers on my back, do me a favor and take them off. Malazines like to play pranks sometimes. Hello, không vô tội, chào mừng đến với stream. Looks like we've reached the end. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. À, cái này Slates. dùng cho It đây là seems like they were. Perhaps we should just leave them be for now. There are không còn 4 4 vị trí, locations in chỉ total, có but 3 only phiến 3 đá. stone slates. The slate that should be in the first
The surrounding walls also show signs of death. There's something written below. Đây là đất nước đáng bị hủy diệt. Ta sẽ ở quá khứ ghi lại lịch sử tương lai của nó. It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be... That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. She's facing this... đây là cái cảnh của icon đầu tiên bên Fontaine. Island in the sky? And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of people around her? Paimon doesn't quite get it. Are they all... The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain. More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Deciphering a... Ooh, Paimon's getting the chills just look. This says that it's the history of the future, right? That means the prophecy... I really hope it doesn't mean that. Still, Paimon feels like these... Tôi hiểu thế chứ. That's right! If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this... But who would have created these slates and left these words here? Dạ cái mông đau quá đây. It seems that any further clues will have to come from Farina. Bác Farina phải nói hả? Chơi gì chơi hơi ngu thôi. Thực tế người tạo ra nó là ai? Just to reach the natural tone. Another moment through away and overswing. Speed fascination of honey and me. Honeymoon now undestroyed but I know you mean what Thôi đừng loài hoa bỉ ngạn nữa, đừng hoa bỉ ngạn nữa, tôi ngán lắm rồi. Mấy bữa này trên TikTok kiểu ý nghĩa của hoa bỉ ngạn xanh đỏ tím vàng gì đó, cộng thêm cái bài đây ba đây đó, thôi tao lạy. Mắc gì tao phải quan tâm cái ý nghĩa loài hoa bỉ ngạn đó là cái gì. Khổ lắm. I'm going to check on what's happening with this. You still have energy for that, Navia? Just head back to the Fleuve Cendre and have a rest then. I'll depart as well. Thanks for your hard work. Mai anh tính đi đâu? Mai thì chắc anh cũng ở nhà thôi để làm việc thôi em. Chứ anh đâu có đi đâu đâu. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. Are you really going to talk to her about this directly? Will that... She has long been harboring secrets and will not give them up easily.
which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present. All right, we'll leave it. I will be carefully considering my... Traveler, Paimon, our safe house at the Flivsand. All right. Được đó. Anh có là TikTok không? Có em, anh có kênh TikTok mà. Nhưng mà kênh TikTok anh thì đa phần là đăng lại mấy cái video mà anh có đăng ở trên YouTube ấy. Đây rồi, mọi người chờ tôi xíu. Đi xả nước, nước chặn bờ đê, Ok, bác. Yeah, đúng, sẽ đi xả đập. Welcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. Yay! And there's good food too. Not. Ooh, dessert. Paimon's already starting to forget what happened today. Wait, Mona á? Oh, that voice. Is that Có thể hát Mona từ đâu ra phun tay vậy? It's you two. What are you doing in Fontaine? Mona? Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. Still, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontanian, are you, Mona? Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. I was just out for a stroll when I bumped... Why did you think I was from Fontaine, though? Is that because Magistus doesn't sound much like a Mondstatter surname? Yeah, let's go with that. Well, I used to have my own surname, which was, well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. Oh. There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. It isn't? Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. Xin lỗi Leo nha, tại có người đang đu trên này nè, tôi làm vậy để cho nó không chơi TikTok quá 180 nữa. Vãi. Có người còn vừa xem anh vừa xả cơ. Ghê vậy. Anime gì hình... là sao Kim Nguyễn? Không hiểu. Hình anh buồn á. Là sao? Anime gì làm anh buồn á? Nếu mà nói anime làm buồn thì chắc là lớp học sát thủ. Astromancer Barbeloth Trismegistus. What the... Cái tên dài thế. Oh, that's a long one. Does it... My name means Mona the Great Astrologist. As for the old hag, hers is, in plain speech, the thrice great scholar of the stars. Just take it as a title specific to it. Thrice as great? That's so... I know, right? That's just how she is.
She used to call herself Magistus, actually, but when she took me... Talk about excessive. Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname. It's all right if you don't. But anyway, you're not Fontanian, are you, Mona? You're from Mondstadt, right? Well, I was born in Mondstadt, yes. My parents migrated to Dorman Port, and I traveled with the old hag for a while, after which I settled down in Mondstadt City. Về cơ bản là Mona là Fontaine, chị Mondstadt chứ không phải là Fontaine. Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of things... There's something ominous about it. Well, the water, I mean. That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel and speak about the invitation was sent quite early on. What do you make of... What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine. I'm afraid that this is not but on the flip side, the prophecy is so huge and... A visionary? Of course. The old hag could do it, and I bet there are others amongst... All right. Thanks, Mona. You're Oh, well... That's the great... Indeed. That's the spirit. Em chưa... Oh, sorry. Là sao? I came to see what all the commotion was about. If there's Ê, anything... bà dòi, Hân ơi, bà dòi, không phải Boku no Pico đâu, đừng, bà dòi. Oops, guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business now. And there she goes, quick as rushing water. Dương biết cái anime tôi ghét Giving us suspicious looks. Nói thiệt tôi chưa bao giờ đụng, tôi chỉ biết nghe danh của Boku no Pico thôi, mà có thấy cái hình rồi, nhưng mà kiểu mọi người biết đấy, bởi vì đó là Boku no Pico cho nên là tôi không đụng tới. Right, but we were able to recruit. Good morning. To be honest, Paimon's still feeling kind. But it's time to get up. Dạ, tôi biết là nó gây lỏng lắm, cho nên thôi. Ok hả? Tôi biết là nó gây lọ, cho nên là kiểu thôi, tôi cũng không đụng tới. The shadow in this little town, lingering footsteps on echo around for a moment, striking out. Được. Anh bị vẽ không em trả lời. Con Kim Nguyễn đang bắt trend hay sao vậy? The love yourself invites us both for the night to come. You're here. Is some Monsieur Neuvillette and Lady Farina, they seem to have gotten into a Ồ, hai người này cãi vã hơi căng á. Like I said, I've already explained everything. And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. You mean they're all... We did not arrive in time to avert this disaster.
and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. 4 There phần should 8 have been tiếng 4 đầu slates, nhưng but không one rõ of them tin tức. was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to or apologize for a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. Bản thân con Furina cũng có biết đâu, chỉ có là thủy thần đời 2 mới biết thôi. I'm me. Is it really so strange that I know nothing? Càng thế nhở? I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. Forgive me for saying this now, Lady Farina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. Tôi đã sớm biết cô bí mật sử dụng các thế lực để điều tra chuyện gì đó rồi. Rất nhiều dấu hiệu cho thấy cô vẫn luôn âm thầm điều tra về lời tiên tri. This is not strange in Thân là itself, thủy thần điều tra. considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. Chính xác là bởi vì là con Furina nó không làm được, nó cũng không có đụng được tới. Tác giả tính ra tập 4 nhưng mà lâu rồi. Cái gì? Cái gì? Cái một cái Domingo á? Thôi, ôi dồi ôi, tập 4 nữa chứ. Thôi không chắc bộ anime đó. Ôi dạ, không chắc được. Leo ăn gì chưa? Anh ăn rồi em. Dạ, hôm nay anh ăn gà tắm nước dừa. You have never been as superficial as you have presented yourself to be, nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. You... Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. Just trust in me, your Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. That's all I have to say. We do not discuss this matter. Oh, the opera's about to start. Nó khóc. Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. She didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. I assume you've been outside for a while now? Oh, you noticed. Seems for... She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again. A state of affairs still I do not understand. Dialogue is the basis for understanding. So why did she keep refusing to... Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal... We may have to create a situation in which she will... Oh? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. Perhaps we must have the Hydro Archon. Ồ, vãi rồi anh. À, đúng rồi. Đoạn đưa Furina lên tòa. But Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets?
We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties. If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but we must prevent the prophecy. This may be cruel to her, but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. But who will lend us their aid to do such a thing? Akino. Chỉ còn người đó thôi chứ còn ai nữa đâu mà. Wait, hay là Navia vậy? Navia vậy? Không phải đâu nhỉ? Well, that's everyone, huh? Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so it's presently devoid of people. That natural. And here you are drinking tea like it's the most natural. That's what family should do. Sit and enjoy a. It's nice to enjoy tea here, you know. Care for a cup? Vậy mà tưởng là Akino ở đây chứ. Lend me your ears, everyone. À, Navia, đúng thiệt. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? Me? Then, how about you, good sir? I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber as it is in court. Bạn à, biến con thuyền lên thanh toán. Well then, I guess we're lucky we've got a local like me to organize things. Wonderful, the spot. That was a little long-winded, don't you think? Oh, you might be right. Anyway, to cut to the chase, our friend here, the traveler, as for what that is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. Oh, how intriguing. Well, it's just an expression, really. One that I just learned from Chlorand and used on the spot. So, chừng nào có tiền mua game Poppy Time Chapter 3 nha anh. Dạ anh biết mà. Anh đã để nó trong wishlist rồi. Đang chờ. Có tiền là quất liền. Và thứ mình muốn nói. Vì em Hân ơi, bậy ơi, bậy ơi, bậy ơi, bậy ơi, Hân ơi, bậy rồi. Huh? Didn't you say that you would be facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. You might even Thôi đừng nói vậy nữa. Không nên, hiểu không? Không nên. I see. And what does my boss say? He is glad that you consider him your boss. Do go on. In that case, do any of you have experience hunting? Not that I recall. Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger. As for Lynette, oh, right, you were... I've also gone diving to catch some fish before. Yeah, ready sang đấy. I'm afraid not. You may or may not have heard, but trước đây từng có một đội ngũ gọi là thợ săn Managers. Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Today, Fontaine's monster population has already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. A trap comprises of the following components: bait, a trigger, and a containment device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. Nó nhỏ thôi anh. Ủa sao vậy? Ủa đây là cái tông giọng từ đó tới giờ của anh mà em. Anh đâu có nói nhỏ được.
If we were to build a trap together, right now, what would you... For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait, and naturally, our line of work requires a deft hand. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Sao đây mọi người, tôi mới áp. Yes, and I even managed Welcome to back, gather Mục sư some Tam. intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. Thực ra thì tôi đã stream hai cái bản Poppy Playtime rồi, bản 1, bản 2, chapter 1, chapter 2 đã stream rồi. Bây giờ tôi đang chờ lúa để tôi có thể lấy được bản 3. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. Calm and steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their assistant. With discretion, I'm sure. I'd probably use some sort of mechanical animal. Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. Cướp bang không? No. Đi. I remember that you had those too, didn't you? I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animal... What about you, Monsieur Neuvillette? I fear I do not have any related experience. Bây giờ dở rồi. Chứ thôi. Tôi không muốn vào tu. Tôi mà vào rồi ai stream cho mọi người coi. That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? Anh ngủ hết chưa? Yeah, sao hôm nay cảm thấy không khỏe cho nên chắc là nghỉ ngơi rồi. Would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. A more... Kind as always. However, our intention doesn't necessarily change. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. Wait, why is that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and... So our... Thực ra tôi không nghĩ đến. Seeing ourselves as hunters. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, and the hunting metaphor, but we shall require much more courage than any Để xét xử một hunter to vị judge a thần god. cao quý, chúng ta phải dùng Whose 800 seat is lần an khi đi exalted săn. throne. Oh, so that's what's going on. Sounds very interesting. Giờ bắt đầu đi tìm manh mối để đi giải quyết Furina nha. Sân khấu của vận mệnh đến căn cứ Spinati. Hãy làm người tốt. Anh Tết cho anh. Chưa em ơi, chưa tới Tết lấy dặn Tết em. Nói gì vậy? Hôm nay hình như mới có 27 giờ. 27. Ủa đâu? Chưa tới 27 đó, hình như hôm nay mới có 24 rồi. 24 âm lịch rồi, hình như nhớ là vậy. It's been a tough few days as... Paimon didn't think the meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired Và up. ngày nữa mới tới Tết lận nha cô. Dạ, dạ đúng rồi đấy. Tôi đang suy nghĩ chắc là trong Tết tôi sẽ stream. Chắc mùng 1 chưa biết, nhưng mà có thể là mùng 2 tôi sẽ stream. It's hard to say. After all, you're the most reliable person in the... did you just pour some tea? Paimon didn't know... Đi. Tôi ra trà vậy. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea.
I merely refrained from saying anything till now. Who's that boy? Ah, have you forgotten me already? You are familiar. You're the voice we heard from the sky in Sumeru. Okay. The voice from the sky, I fear that description is wrong. You're feeling lost now, just as you were feeling previously. Xong lộ chuyện đi bà. Tôi là người qua đường nhiệt huyết, sắp chủ động nhận ủy thác từ đệ tử của một người bạn. Bạn của sư phụ môn. The prophecy. Yes, what has been prophesied. What? Then is there any way we can stop it? Tết xong và cái này anh chưa biết nha Kim Nguyễn. Có khả năng là không, bởi vì là Sa cũng khá là bận đấy. Cái gì nói chung là cũng kế hoạch chưa biết. Trước mắt là có thể trong Tết, nếu mà Sa nói nếu mà đạt được 50 sub thì sẽ live cho mọi người coi. Nhưng mà nhưng mà còn sau Tết ấy, thì chưa biết nha, bởi vì là như anh nói Sa khá là bận. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, are the things that you shall see different from the fate that the gods Số 30 Tết có coi bóng không? Tôi không coi, nhưng mà tôi phải cúng. Dạ. What is she talking about? I believe that you understand, right? Some things are insignificant. Ultimately, fate shall serve as your own. This was good. The voice. Ây da. Ủa rồi cái tay thao thế nhở? Well, I see I've walked in on some lively banter. Luna! Fine, just fine. I went to take part in that steambird. Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting... Did she have pink hair by any chance? Why, yes, it was Charlotte. I assume you've heard of her, no? That daredevil journalist? I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow... That's right! Paimon's glad to hear stuff. Yes. About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the... Huh? Goodness gracious. Are you serious? Có vẻ như cô ấy đã truyền đạt thông tin. She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? Chuyện gì mà vợ chồng gì ở đây nữa vậy, đùa tôi à? Wow. Có một số thứ nói sao nhỉ? Nói chung là tôi nghĩ là ông nên đừng để tâm đến chuyện đó. Ông nên đừng để tâm đến chuyện đó. Chỉ là gọi bởi vì là As for the mage named N, the old hag has mentioned her a few times. She said nói chung đừng để tâm đến chuyện đó. I've never met her, and if she were still alive, she'd be well, suffice it to say that Whoa. The Hex and Zirko sound... Their abilities alone are pretty terrifying. If she came to... Well, it's not like Paimon could understand anything she... Yes, she was quite cryptic, but perhaps it is something that you cannot... Traveler, Paimon? Oh, we're... I see.
I guess you could consider me someone who has often but even so, perhaps that's what N was trying to tell you. Not to lose heart. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. Huh. You do have a point. There I go, talking about astrological print. It was worth trying to come from. I suppose that might be... Paimon feels kind of moved by what Mona said. Hey, Traveler, Paimon suddenly feels like going outside for a walk. Dạ, chuẩn bán cái quần chợ, cái quần của tôi mà thành mọi người cứ muốn bán là sao nhờ? Không hiểu nổi. Nó có cái giá trị gì mà sao mọi người muốn bán quần tôi vậy? Kiểu cứ tối ngày đấu giá mình đợt trước đấu giá nó lên được đến 7 tỷ. Có đấy 7.000 tỷ chứ không phải 7 tỷ nữa. Nhưng mà sao nó được giá ghê? Được không hiểu được đâu phải. Names are written in this newspaper. What's going on? Let Paimon see. The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that my recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy legends trailing in their wake. It is said that this mysterious... So while the fortress... Journalist Charlotte's biggest scoop yet, the Traveler's Trail, world... Huh. Charlotte took so many awesome photos of us and we never... She hasn't been able to get a hold of anything at the fortress. Ugh, seriously? Vài cái là... Chắc cũng chuẩn bị tới đánh boss rồi đấy. Khó hiểu quá, khó hiểu quá. À, lúc sau còn tính bán cả tôi nữa vãi thiệt. Bán một dàn PC của tôi nữa chứ. That's the limited edition, only 16 slices a day cake. It was so delicious the last time we tried it. One slice of cake, please. Someone showed up after all. Oh, wait, you're the one from the Palais Mermonia. Oh, are you here to buy cake too? It seems Monsieur Nervalette was right. You really can't... Wait, did he really say something like that? That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me, I love the cake and... Do you come here often? Usually every day. Every day? It's part of my daily schedule, apart from work. Yeah. I should have my cake and... Yeah, khó hiểu lắm, khó hiểu lắm. Then what if someone told you one day that this place would be closing soon, and you wouldn't get to eat cake here anymore? But why would it close? Well, Paimon doesn't know either, but maybe... Oh, the prophecy. To be honest, I haven't paid much attention to that. No, still, even if there'd be no more cake tomorrow, that wouldn't... No. It's the same for eating in general. You might not be able to eat tomorrow, but if you can do so today, then you should carry on. That's what people call living, you know. Lạc quan dữ. Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices of cake to go? These 2 slices are for you. Sijuin said that this kind of expression you're making is what humans call being sad. Oh, you know Sijuin?
I sure do. She was born before me, and she sometimes comes to the surface to teach us things about... She said that humans are creatures that are saddened easily. Yes, and you can only lift their spirits Ăn ngon, by feeding rất them. dễ bị tổn thương, phải ăn ngon mới chịu mỉm cười vãi. The cakes here. I've got something else to do, so I'll be going now. And there she goes. All right, let's dig in. Paimon should... It's more delicious. Sure would be nice if we could always eat delicious. Người ở ít nhiều gì cũng ăn được bánh. Thôi đi. Và người chơi thì ăn đúng luôn á. Nghĩa là tụi bay muốn tao làm gì đó, trước tiên là tụi bay phải làm cho tao căng bụng trước đã, rồi hãy rồi muốn tao làm gì cũng được. Gọi là có thực muốn vực được đạo á. Hay là người ta có câu gì mà câu gì đó nha, muốn tạo được một mối quan hệ gắn thiết, con đường ngắn nhất trong chuyện tình cảm là con là qua cái bụng. Qua đường bụng. Tôi nhớ là vậy. Wow! If it isn't the Traveler and Paimon! Ha! You got some nerve! You just used us to make some quick mora! Oh, you needn't worry about that. Dạ có ăn mới có làm. It's all right though. I've set aside the amount and... Really? You're... Oh, Paimon! Still, what... A friend of ours met you a while back, and when she mentioned it, we thought of coming to see you. Ah, so you know Miss Mo... So she mentioned me? She said that you're a real dude. Nice. Huh? Oh, of course it doesn't. That was more... Yeah. Why not? Oh. Oh, so that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, a venue, some props, and... Yeah. Whew, so much to get Thần đã ngược á. Talk to you later. Wait, Charlotte. Paimon's still got a question for you. And what's that? If, just for example, Fontaine were... Huh. That's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear... If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. From what I've seen, so in all likelihood, I'd probably still be đam mê với lại làm nhà báo, việc làm nhà báo nha. Think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with a truly unique person, and then do you know what I'd do? Well, I'd write that story, send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the very... I'm not a dreamer, nor am I a workaholic, but I do love my job. And But anyway, that's my... That's so nice. Anyway, let's go and take a look at the sea, shall we? Kiểu đi vòng vòng tùm lum luôn á. The sea breeze and scenery can be a pretty Paimon's been thinking, if it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow, where would we... No, Paimon should ask if you... We've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kind... You mean, still traveling? Huh. Wait, isn't that what we... Con đang căn cứ. Rồi chuẩn bị hầu tòa rồi. Feels like it'll grow, but it's still better than the fort. Ah, so the two of you are still here. Wonderful. Oh, you're from the Hello, Hiếu. Harmonia, Chào mừng đến với stream. Yes, I'm Isadora. Not at all. I'm yes, inside the opera house. A riot?
Well, that said, I don't. Lady Farina was watching a Xem performance biểu at the diễn opera đến house, lúc giải and lao while she was resting during an để intermission, đối với cô ấy. loudly accusing her of Rồi đó, doing vâng, nothing thì- about the prophecy crisis. And before she could respond, others started to join in. The crowd continued to grow, and protests against the Hydro Archon started to break Chống lại biểu People have biểu started thần to luôn put the blame on Farina. Guess they finally found an outlet for the pressure they've been under due to... I agree. People will naturally rely on gods, as is customary. But the moment people feel threatened, gods are also... So what happened after that? Is Farina Hello Ngọc Bích, okay? chào mừng đến với stream. Ok Tiger, cảm ơn đã xem stream. Đấy, hôm nay Hiếu Trần với lại Ngọc Bích thế nào? Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was... Wow. The Marechaussee Phantom had their hands full maintaining order and did not catch where Lady Farina had gone. So, you mean she's... That's right. The Marechaussee has dispatched many people to search for her. That said, I don't think there's much to worry about. Good. Monsieur Nervillet sent me to tell you about this. Don't worry, this is more than a... Is that so? Well, Theo kế hoạch sounds rồi like đấy. we should hurry over to Poisson then. If we know Farina, she won't try to fix things in this situation. Instead, she'll look for a place to wait up. And as we also know, she may be loud and dramatic, but she doesn't have a heart of stone. When Nervalet was talking to her in the Palais Mermonia, and she heard about Poisson, she couldn't hide her sad... It would be hard for her to ignore being accused. Paimon thinks Farina's probably taken... Huh! Well, what do you think? Paimon knows the answer. In that case, there's not a moment... Vậy tới thị trấn Poisson thôi. Ông đang cày nhiệm vụ ma thần hay nhiệm vụ Tết hải đăng? Ma thần. Nhiệm vụ hết Tết hải đăng bên tôi chưa có. Bên server châu Âu chưa có. Vài ngày nữa. Vài ngày nữa mới có nhiệm vụ. Tôi chơi bên server châu Âu mà đâu phải châu Á đâu. Châu Á thì nó sẽ có sớm hơn. This place looks deserted. Guess all the survivors must have evacuated already. All that's left here are signs of devastation. Could Farina really be here? Let's try to find her as soon as possible. Khóc. À không khóc hả? Đừng khóc chứ. That's Farina, right over there. Should I just give up? What was meant to happen did happen after all. I'm sorry. I am so sorry. Give up, Farina. There's no point in holding out. I'm sorry, but what can I even do other than to repeat meaningless apologies? Oh, who's that? Don't worry, Farina, it's just us. Rồi còn giả nữa hả? You. Farina, you were crying just now, weren't you? What do you mean, tear stains? Who did that uncivilized... They even dare to tout their Archon! I must teach... Oh, and I'm sure Nouvellette and those people from the Marechaussee Phantom are freaking out... Hey, there she is! The Hydro Archon's over there! Quick, after her! Farina, those people seem to be after you. Hello Hạnh Nguyễn, chào mừng đến với stream. Hôm nay tôi thế nào ở gần nhà tôi có đang nghe bác giảng tăng kinh về quỳ trong kimono. À, ok, ra là vậy. They're just... that's against the rules. I can't... Đấy. Farina just ran off. Quick, we have to
Hôm nay nhiều hành dữ. Yeah, công nhận. This should be the place, right? Hey, Farina! There's a good hiding spot over here. Quick, come to Paimon before the red... What is... Hurry, they're almost here! Fine. I suppose haste is war... Ây dô. Sao em cảm thấy sao rồi? Có bừa câu chuyện của Phone. Chắc ông bị thôi. Dạ, tôi biết rồi nhưng mà thôi kệ đi. Biết một số thôi chứ còn một số còn lại thì cũng chưa biết cho lắm. Em không ổn. Em nghỉ ngơi đi Sa ơi. Rồi nghỉ ngơi đi em. Anh em tính mua cho em bộ PC Dual Samsung Platinum á. Cũng cái bộ này lạ nhờ. Nghe cũng ổn chứ. Thế card đồ họa với lại RAM là thế nào? Cái chip nữa, chip Windows của nó nữa. Chip Microsoft của nó là cái gì nữa? You're right. Yep, that's a good girl. What's happening? Yeah, a quake of this kind preceded the flooding in Poisson, didn't it? It can't be. It's happening again. Well, there's no need to worry too much about that. Neverlette's made some emergency plans, so the evacuation should go a lot smoother this time. Chơi trễ thì chưa thôi, yeah. Nói chung thì tôi cũng không quan tâm về việc là tôi có bị spoil nhiều hay không á, bởi vì là kiểu thì nó cũng đăng tùm lum ở trên TikTok rồi, nói chung là gồm mọi mặt trận rồi mà, cho nên là coi thì coi thôi. Game này đâu phải là không nổi đâu mà không biết chuyện bị spoil. Nhưng mà cái biết sao không? Cái cuốn hút ở chỗ á là cho dù là nó bị spoil nhưng mà vẫn muốn coi tiếp cốt truyện kiểu vậy. Yeah, I hope you're right. But the people of Poisson, they've all... It's true. I've been investigating the prophecy for hundreds. I once had informants all over Teyvat, searching for clues and feeding information back to me. Ông là chuyên viên máy PC già luôn. Không, tôi đâu phải chuyên viên đâu. Nếu mà tôi chuyên viên thì tôi cũng đâu có cầm cái máy tính cùi bắp này xài tới giờ đúng không? 1,5 TB RAM á. Wait, 1,5 TB RAM á, em có lộn không vậy? RAM thì làm gì lên tới nổi 1,5 TB? Anh nghĩ là lộn rồi. Nếu mà 1,5 TB thì nó chỉ có thể là ổ chứa, chứ còn RAM thì nó không. Anh chưa bao giờ nghe tới cái việc là RAM nó có thể lên được đến 1,5 TB luôn ấy. Có thể maybe thì là mức RAM là chắc là 260 nhờ, hay 200 mấy. Anh nhớ là vậy. Còn kêu mà lên tới TB thì chẳng lẽ máy em là máy của NASA hay gì? Nghe lạ quá. Và thôi, thì nói gì thì có nghĩa là máy nó cũng mạnh. Anything to keep the coastline from advancing. But all my efforts proved to be futile in the end.
Really, we cannot make an enemy of the divine. No matter what we do, the will of the heavenly principles will have its way. And the prophecy... Give up. I do love the sound of that phrase. It would mean finally, indeed. I've thought about giving up so many times, especially after we almost lost Poisson. Ý ông là nhân viên BC. Không, vài ca tôi tính chọn ông, bởi vì nó giống như là một cái thói quen ấy Hiếu. Đối với những người mà kiểu BBC á, ông mà để ý á, là ông sẽ thấy là cái việc là đa phần á, những người mà họ biết và nó biết thì cũng không hẳn, nhưng mà kiểu là rất là nhiều người có thói quen ha, là khi mà họ biết người đó là có BC thì cái ba thứ đầu tiên họ sẽ hỏi, không, hai thứ chính họ sẽ hỏi. Thứ nhất là con chip đó, cái con cạc của nó là cạc đồ họa là loại gì. Còn cái thứ hai là RAM. Yeah. Bởi vì hai thứ đó nó định hình lên một cái máy mà. Có nhiều thông tin khác nữa, nhưng mà kiểu đa phần ai cũng hỏi câu đó. Tôi cũng vậy, tôi cũng kiểu bây giờ nó giống như thành một cái thói quen á. I still don't have the right to come to terms with fate on behalf of as long as the final moment hasn't come. It's still not too late. Don't worry. I will keep hope alive for everyone until the very... Well, that's enough for now. I got the impulse to play the stricken maiden, but honestly, considering my rank and station, bây giờ có trò đổ thừa. Hả? Là sao Tiny Steak? Anh bảo nó cũng hơi đắt. Yeah. Thôi thì nói chung thì Hân vô tội có máy thì là chúc mừng rồi, chúc mừng Hân vô tội, chúc mừng em. Là sao Tiny Steak có trò đổ thừa người khác là sao? Don't take any of what I just said seriously. How could I possibly let Fontaine đổ thừa kiểu đổ lỗi cho người khác? Thì cái đó anh biết thì đổ thừa thì đúng là thì nó đổ thừa là đổ lỗi chứ gì nữa, nhưng mà ý anh là đổ thừa về chuyện gì? Cher, that's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. A witness. Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged here. And if Tevat is in its entirety a show on a stage, Khi tôi nói mình có lab mới, điều đầu tiên lũ bạn nói Dallas, tao xem. Yeah, đúng, chính xác. Tôi cũng vậy. Thì cái gì Dialog, cái gì DS Dialog là nó có hết tất cả các thông tin của máy mà. Chỉ là nó không có tên của máy thôi. Ngoài ra thì mọi thông tin ở trong máy thì nó sẽ soạn ra hết. Dialog là vậy mà. Đánh nhau hoặc là vỡ đồ. Ôi dồi ôi, thì bao giờ chẳng vậy Stay ơi. Có một điều á, tôi nói như thế này, có thể là một số người sẽ chột dạ, nhưng mà tôi nói thiệt,
có một điều mà nó rất là buồn cười ở chỗ là có rất là nhiều đứa nó không bao giờ dám nhận lỗi của nó, mà nó luôn lấy một cái yếu tố gì đó, thậm chí đó là cái yếu tố mà có khả năng là không dính dáng tới mà nó vẫn có thể đổ lỗi được. Welcome back Đăng Nguyễn. Điều gì sếp không thì đang nói chuyện với Tanisay thôi em. Cái hai duy nhất là If that's the case. Kiểu là nói sao nhỉ? Nó hoặc á là giờ là đơn giản là nó cũng giống như việc là mọi người thấy mọi người đều chơi game PvP biết thấy đúng không? Là có rất là nhiều đứa toxic ở chỗ nào nó luôn đổ thừa là do đồng đội của nó chơi dở chứ nó chẳng bao giờ nhận nó chơi dở, hoặc là nó nhận là kẻ địch quá mạnh kiểu vậy. Bởi vì nó đa phần là cái lỗi là nó xuất phát, cái vấn đề đó nó xuất phát từ cái tôi của nó thôi, chứ chưa bao giờ dám nhận cái chuyện đó. Nghĩa là đồng ý là đôi khi là có thể là lỗi do đồng đội thiệt, nhưng mà có thể có khả năng chứ không phải không, nhưng mà cũng vẫn là kiểu tao như thế này thế kia, tao như thế này thế này do lỗi này do lỗi kia, lỗi do đứa này lỗi do đứa kia. Welcome back Azura. Nhỏ sợ. Dạ không cần nói đâu, nó sập rồi, nó bắt đầu rồi. What the fuck? Mất gì để skip hồi thoại chứ cái câu hỏi out nowhere. Ladies and gentlemen, this concludes my opening. Now, without further ado, we may proceed to the So, this is what it is. Do not forget, however, that I am Fosalor, the god of justice, the embodiment of justice itself. Does it not strike you as even the least... May I interpret these words as your refusal to stand trial? In that case, you will have the opportunity to defend your honor through a duel. You would draw your blade against a god? Chứ còn Lauren là không có bao giờ nhân nhượng đâu. It seems like you have made up your mind. I can't believe it. She... What the heck is going on? I just see... Wow, how utterly... Lady Farina, what is the meaning? It would seem that there has been a misunderstanding. Looking for excuses again. I raised my hands just now to indicate my acceptance. I will admit that I'm sorry, everyone. I was unable. You are not the only ones to be disappointed in me. But now, it is time for the I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. This time, I will protect you. Applaud and rejoice. One of the most, mark my words, this shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine. The trial of the Hydro Archon, the
Lucidor will now be. Woohoo! Oh, now we're making history. Why does it feel like Farina just took over the whole thing? Like, come on! Also, even though she's still acting super dramatic... Alright then. Who will be... The court asks the prosecutor to please take the stand. Is that so? Very well. Then please speak, witness. Trước tòa là cơ hội hiện rồi. Lôi súng ra xong hai đứa đấu súng. Thiệt chứ. Also, please allow me to ask. Ở đó giống mặt chú Lê vậy. Phải ca mặt giống giống tôi à. Just how much work did you do to Well, we did do a lot of prep after the meeting that day. I can go over the tasks assigned to the Spina di Rosula, since they were rather straightforward and easy. Navia, the president of the Spina di Rosula. Most of the people who participated in the disturbance this sáng nay morning căn were bản my đều là người subordinates. của Spina di Rosula. They changed into plain clothes Sau khi cải and came trang to the họ open đến house hiện as trường regular audience members, với thân phận là khán giả chờ đợi cơ hội kích động to cư dân. incite in the people's resentment against their archon has Và been tiên tri building as sự bất more mãn của and người more of dân. the prophecy is fulfilled. A spark was all we needed. Moreover, according to our understanding and phân tích về analysis cô. of you, when something like that occurred, you would likely so we arranged for a second group to lie in wait there. So you mean the Từ ones khi đó who là thành viên. scoured the settlement for me were also from the Spina? Thảo chiều anh cái gì là sao? Tụi bay đang nói cái vụ gì vậy? And their goal was to force you to step into the giant magic box so you may Từ đó tham personally gia mà mình participate. That's right. That house was a magic box rather than someone's residence. As the super ultimate version of the setup that I used when I first performed, the volume of the box was increased by a whole order of magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson and Aranias. Was an archon instead of a human. Hết hồn tư tưởng như trời mưa chứ. My rồi ok. Without your help, we could Of course, this performance was only made possible with Father's support. The House of the Hearth spent a massive amount of labor in Mora to pull this off. We had to select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, and open up a path through the water. So, in other words, the Đó earthquake thực ra là that do we con không biết. felt with That's right. It wasn't a sign of another disaster to come. Then, I can guess Nervilette and Cloran's parts. You gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately... Also that as soon as I appeared on the stage, Yes, that is correct. Well, Clorand, I must commend you for your courage. Only the most outstanding champion duelist in all of Fontaine. What the fuck, cái gì lát hồi tao cũng không biết con Nguyễn Hạnh, cái đích Nguyễn Hạnh này là đứa nào nữa rồi. Thank you. As for you, traveler, Liên tục trò chuyện sau khi tìm thấy ta. role was to keep me distracted. You'd make sure that I didn't notice anything amiss before revealing yourself as my prosecutor once we'd arrive. Oh? Để hy vọng. It's fine. It matters not. What's done is done. Chuyện gì anh còn không biết nữa em à. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this trial through to the very end. Thôi nói chung là bỏ qua vụ này chứ tao mệt quá, tao không hiểu gì nữa.
chút bận tâm. Sir Prosecutor, please allow me to pass this along. This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. Huh? Charlotte wanted to give us something? Oh, so she's here too! Hey, Charlotte! Oh, let Paimon see. Wait, so in other words, we can refer to this. Let's quickly confirm the information in it. Just think of it as a refresher, alright? You defeated the Hydro Archon in the very first duel you took. I didn't think that you'd wind. This is the first of the fortress of Mirapede was almost destroyed. According to Monsieur Neuville, the words of someone as extraordinary as a... Ok xuống. Rồi, đấu với lại Furina coi. Tôi có được kêu luật sư Hải Quỳ ra làm việc không? Forward to the part where the prosecution lays out my offenses. As the defendant and the lead, of course, it is only natural for humans to struggle to understand the actions of... That's true. But my charge here is unrelated to your conduct as an Archon. Instead, I would like to charge you as a fraud who's never been the Archon in the first place. Wait, what was that? Lady Furina's a fraud? Hey, I came here thinking that we were going to try the Hydro Archon for forsaking her doom. Charge accepted. Cáo buộc có hiệu lực. Lady Furina, do you plead guilty to the charge? Lady Furina. I plead not guilty. How can I be guilty? There is no way that I, Focalor, otherwise known as Furina de Fontaine, a member of the Seven and the Regina of all waters, kindreds, peoples, and laws of Fontaine, could be anything other than your true. Yeah, even though Lady Furina can be rather eccentric, isn't it going too far to doubt her Yeah, I've never questioned her identity either. Sure, Lady Furina can be super irresponsible, but... I have cause to believe that common sense will prevail in this case. Many of the members of the audience have known me as the Hydro Archon ever since they were born. There would be no fooling their memory. Hello chat đi mọi người. Đang có cái gì ta? Đang tới đoạn cây cấn. You want to commit to a charge that will never be upheld? If you wish to drop the case, I can promise đang xem cuốn đang tới đoạn cây cấn đang có từ ràng buộc ta thề cho danh dự thần lên chính nghĩa sẽ không truy cứu tội danh vu khống. Cáo buộc này sao không chỉ phản bác Furina mà còn lay động niềm tin. Cũng chỉ dựa vào niềm. Dạ cũng chỉ dựa vào niềm tin lâu đời thôi. If you must persist, then let me ask. If you believe I'm not the Archon, then what manner of being do you think I am? And if I was người ở vị trí thần ở trăm năm như ta dựa thứ gì để ta có thể được tuổi? Hợp lý đấy. Nghĩ đi thì đặc biệt ở trên Furina. Không liên quan rồi. Đây thì có kết quả sự ngoài ra cô ấy tiết lộ rằng bản thân cũng từng là tiếp xúc với Furina, cô ấy cho rằng đó không phải là thần đang mang trong người một lần nguyền nào đó. Từng giao tiếp với bạn thông qua ý thức lên cho rằng lời tiên tri chắc chắn sẽ xảy ra nhưng không cần phải bỏ hoàn toàn gặp mặt Lachino. Cô có thể giống là trường sinh nên tuổi thọ vốn dĩ rất dài. Dù không phải thì cũng có cách khác. Lần. Who gave you that idea? Was it the knave? You'd sink so low as to use a harbinger's words against me. A curse. I once thought it possible that the aura of an Archon might naturally resemble a type of curse.
But in light of this claim, perhaps what I sensed was not your divinity, but a curse after all. Never had sensed it too, huh? Cô chỉ là một người bị nguyền rủa đúng không? Lady Farina is actually a human? Well, it is true that it's extremely difficult to tell humans and gods apart. Cân bằng. Lát nữa em bắt Farina này. Ok em. Mình bắt đây chi. Cho dù ta thừa nhận ta bị dính lần nguyền thì cũng không có nghĩa là ta là con người đúng không? Giữa con người thần linh nằm ở quyền năng. Ok. Rất nhiều bất tích rồi chỉ thị phán quyết này đây hoặc là Mechanic là cái con này đó khổ lắm, cái tên vãi nồi các cái tên của cái máy phán quyết à. Không phải là chủ nhân. Anh ơi vậy coi là mạng em bị yếu quá hả? Đây nè, của vấn đề của Chao nè. Coi nói gì. Ngay cả cô cũng không biết nguyên nhân đúng không? Nếu không thì tại sao là tận? Lady Farina, I believe a reminder of your current while the court is in session, the principles of justice and the law must come before all else. While you are an Archon, you will prove yourself unable to defend against the prosecution's charges if you could. I never thought you'd use that kind of rhetoric against. That was no trick of rhetoric, Lady Farina. I've merely reiterated the rules of the court. Rules that all. Đúng mà. You neither knew why Child was declared guilty, nor did you understand the structure and operations of the Oratrice. Instead of having been created by you, the manifestations of authority you mentioned. The real Hydro Archon. Well, now you're real. It is true that I did not know why the Oratrice gave out a guilty verdict that day. But the Oratrice handed out that verdict unilaterally. And it has been operating independently ever since it was first. You can't argue that just because a divine creation is flawed, that the god. She's still throwing out all kinds of excuses. Seems like she's confident that we won't be able to produce proof that she has no power over the Oratrice. My power as an Archon. There are many ordinary citizens. If that poses a concern, I'm prepared to extend my protection. You don't need to go that far. Aren't you the Hydro Archon? Or is it that you can't even wield the power? Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons vẫn cố biện luận. Vẫn cố biện luận. And I've converted the people's faith in justice into Indemnitium! Thus did I give up all of my divine power to provide everyone with energy for their daily life. Isn't that a huge stretch? Yeah, no matter how generous an Archon can be, how could they give up all their power? Can a god with no power even still be called a god? It seems like nobody's buying Farina's excuse. Hey, come now, everyone. Please, I'm still the same Farina you knew, right? The one that you love. Please, you've got to believe me. If what the prosecutor said is true, she really has committed a grave offense. Did she deceive all of us? And all of our parents and grandparents too? And then all of our ancestors? Ever since they were... Enough! That's enough. Tell me then, if I'm not the real Hydro Archon, if you have no evidence of another Hydro Archon's existence, nor can you Wow, she came up with yet another argument. How can we refute her now? Seems like... Nếu không còn cách này chúng mình thần thì ít chí ít cũng phải chúng mình coi con người.
Các bạn mặc dù họ được mình oan nhưng không. Cái này không liên quan. Cái này dùng được không nhỉ? That doesn't sound right. Dạ không đúng thiệt. Không đúng luôn. Còn có một cái à. Đây. Đây chính là Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here. Miss Navia, please apply to serve as a temporary attorney for the prosecution before addressing the court. Though you act in partner... Super sorry, Mr. Chief Justice. I swear this really will be the last time that Now, I've brought some seawater from Poisson. As everyone knows, a massive flood struck the Vậy là có thể là bên bạn anh yếu, chắc là vậy. Anh cũng không biết. Em thử tắt rồi em mở lại thử coi. Including those of some of my close... So, Miss Farina, would you dare to touch some of the seawater? If we are to believe that you are indeed the real Hydro Archon, touching the seawater would have no... But, if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. Oh, and I must remind you that after the disaster at Poisson, nobody wants to see any more I do hope you'll act prudently and choose the simpler path of admitting guilt. Navia from the Spina di Rosula. The Spina has governed Poisson for many years. I guess her suggestion... If Lady Farina is indeed just a human, she's probably Fontanian Lady Farina, this test has been unilaterally proposed by the prosecution. As it falls outside the... Well, of course he had to tell her that. But refusing to participate is basic. She's just staring at the water without saying a... What's going on? Is she really planning to... Rồi mọi người chờ tôi xíu. Hey da. Due to the inherent risk of the test, Lady Farina. Hey! I'm fine! Look at me, everyone! Will you believe me now? I really... Miss Siegewin, if you're present... Siegewin? Don't be nervous. It'll just take a few seconds. That should be it. Please announce the results of your evaluation. As everyone doubtlessly saw, Miss Farina was displaying She was experiencing the adverse effects of exposure to primordial seawater. Thank you, Miss Siegewin. Lady... Oh, wait. What did she just say? I didn't get dissolved. Shouldn't that be enough to prove? Well,
Considering your tendency to run from your problems, we did originally prepare a direct sample of this. However, after extensive discussion, we exchanged it for a sample that is not concentrated enough to dissolve an actual human. After all, we don't want anyone else to lose their life to... Yeah, so out of regard for Farina's life, you secured a low concentration. It's a great thing that the direct sample wasn't actually... I can't believe... You... Sao không biết hậu quả việc bảo vệ không. Listen to me, everyone. Please think about it. How can you conclusively prove? Also, if I was really just a human, why would? Ai cũng từ chối rồi. Please, everyone, anyone, just listen to me. I swear, I really am your Archon. I don't think anything she says at this point will sway anyone. The odds are just too stacked against her now. With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way left for Farina to win. I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. If there are no objections, we will move on to the final judgment. I don't think anything she says at this point will sway anyone. Nhỏ bối rối rồi. Hello Ladia, mới đến đây thôi à. Mới làm tới đây à. Kiểu lười làm nhiệm vụ chính ấy. In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Farina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human who knowingly deceived her fellow citizens, Farina is guilty. We shall now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale to render the final verdict on the charges. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, Farina is... innocent. Well, what's wrong? What's the Oratrice's verdict? No, the Oratrice also displays a Cũng guilty có tội. verdict. Ồ vãi. Isn't that correct then? However, the Nội exact dung bên wording trên. of the verdict is thus: Thủy thần có The tội. Hydro Archon, guilty, to be punished via the death sentence. Death sentence. Tử hình. The death sentence? That's actually one of the available sentences? I've always thought that it was just a myth. The one and only time the death sentence has been handed out at the court, and it's been given to the very person we've worshipped as the god of justice? What an unexpected twist. Farina's been sentenced to death by the Oratrice? We just wanted to use the trial to show her the seriousness of things so she'd tell us the truth. How did things escalate this quickly? This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current definitions of justice, as well as its recommendations for criminal sentences, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Yeah, even Vache wasn't sentenced to death by the Trên đó Oratrice. ghi là thủy thần. Indeed. Not only is Farina's sentence overly excessive, the very point of our trial today was also to prove that Farina has never been the Hydro Archon in the first place. But now, the Oratrice seems to have deliberately invoked the title Là of the xưng hô thủy Hydro thần. Archon. What does this mean?
Lò ra đấy. Đau thật. Excuse me if I may interrupt. Mọi người chờ tôi xíu. Ok, bye Nguyễn Hạnh. Ngủ ngon em. Rồi, mọi người cho tôi chờ xíu. Nói đến nước, tôi đi xả tiếp. Khổ lắm. Khổ lắm, cứ bị cơ đi xả lũ. Chúng ta đến thành tới đâu? Fremine, you finally made it. Any mission father assigns. Và tôi mang ra một viên đá. Is that the first prophecy slate? Rồi. Lò ra bí mật rồi đấy. I looked everywhere and finally found it at the bottom of the sea. It took me a long time to get around some dangerous stretches of water. But has the trial already concluded? Then... Thank you for your hard work, Mr. Fremine. Please allow me to review the record left on the slip. Rồi, lò ra sự thật rồi. Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates. So what do you see? What is... Thị thần trước ra sử dụng sức mạnh. I believe I have now made sense of the Hydro Archon's crime. It has to do with Fontaine's lost history. Huh? Isn't the Hydro Archon just guilty of deceiving her people? Oh, wait, no, that's Farina. And, so when you say Hydro Archon, do you mean the real Hydro Archon? In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be traced back to the content. However, I'm uncertain as to how much sense they currently make to you. Okay, let's try to recall the contents of the Ok. Theo thứ tự là sự kiện gắn liền với phiến đá tiên tri. Thủy thần trước đây sử dụng thần lực rồi sau đó biến các tinh linh nước trong thành con người. Tức là người Fontaine là do tinh linh nước biến thành sao? Phiến đá thứ hai đảo thiên không lơ lửng trên trời, thủy thần và con dân đang quỳ lạy nơi đó. Nhân hình
when the Hydro Archon and the bị Fontanians ban were cho branded with their nguyên original sin. tội. Does this mean that Tội của Thủy Thần. the third slate shows the Hydro Archon Phiên đá thứ ba, sinking Thủy into the Thần sea, chìm surrounded xuống by many people? biển, còn có những con người vây quanh. Nó làm tôi nhớ lại trước đây tôi chứng kiến ai đó. Happened to someone else? Well, the first slate is the prophecy the Chính là Fontanians người dân Fontaine nên truyền miệng con người tại trong nước Thủy Thần ngồi khóc trên ngai vàng. Không chắc liệu với ngày tổng thống. Xác minh chân tướng. We know from the case of the serial disappearances of young women that Fontaine and the first this might be. Một nè. Rồi bị trừng phạt. Trừng phạt thì Thủy Thần có tội. Perhaps what is about to take place. Hello Levi, chào mừng đến với stream. Happened before. The true sin of the Hydro Archon that and the original sin cast out. Cái này Thủy Thần chìm xuống nước còn có rất nhiều người vây quanh. Là Navia. It's not as simple as when Navia fell into the sea. The stone slates show the people gathered around the Hydro Archon in the sea. Could that be a... Rồi cái cuối cùng. Là chắc là cái này rồi. Không phải. The prophecy from the stone slates found its way into society. The fortress of Marib, if we hadn't dealt... Rồi, đủ rồi đấy. Giờ này thế nào rồi, Levi? Ổn không? Primordial sea but won't cease to exist. The Hydro Archon was sentenced to death in court. Kết quả khiến mọi người ở đây đều có bất ngờ lẽ nào chính là nguyên tội của Fontaine. Navia fell into the Rơi xuống water biển. inside those ruins, and she nearly dissolved. She was... Sao rồi sếp? Đang xoắn xử em. The stone slate's contents can all be verified by recent events. Xác minh thành công. Rồi. Để coi vụ gì tiếp theo nè. Cuộc độc hết. Oh, Paimon gets it now. So that's how you can make sense of it. But then it Nhìn tôi ra kết luận đáng hơn. Let's hear them. Chuyến đau đầu tiên là chứng minh. Incredible. Linny, did you hear that? We're not real humans. All Fontanians were originally Rồi tạo created by ra the late previous Hydro bản tin lên nước Archon, with không chỉ chính Osiris vị as their Thủy Thần. basis. The evidence for that Để can chứng be minh luận found điểm này, in chỉ how có người only Fontaine mới bị hòa tan trong Fontanians nước could biển công dissolve nguyên. in primordial sea Nhưng water. thiếu nữ mất tích And all the đều girls hóa thành Valshade tinh linh nước dissolved were also turned sau khi into tan biến. Oceanids. Oh, and according to Navia, Cũng when từng she kể, was about khi to cô ấy sắp bị hòa tan được đã thấy được vụ xét xử trong phiên thức, là tất cả ông đến thành tinh linh nước. Indeed. Tội lỗi của Thủy Thần chính là việc tạo ra người Fontaine. And it follows from the content of the first slate. That could also explain why the Bố Thủy Thần có Orange tội, Trees có lẽ judged the chỉ Hydro tội Archon to lỗi be guilty. mà Thủy It's to Thần phải account gánh for chịu. that ancient... The Hydro Archon's true sin was creating us? And yet, after many hundreds of years,
The Hydro Archon's creations Có have ý turned đồ around xét to xử try thủy to thần. judge the Archon within the opera epic Thứ chứa plays. nước bước ngoặt kịch tính. The twists of history are often the most unexpected. Hello Yume, chào mừng đến với stream. Giống như cảnh tượng Navia bị rơi xuống biển. Anh chị thủy thần cũng chìm xuống nước biển sau khi lời tiên tri ở phiên đá thứ tư. Chính là lời tiên tri tất cả mọi người đều biết. Cuối cùng, mọi người đều sẽ hòa tan trong biển. Chỉ còn lại thủy thần ngồi khóc ở ngai vàng. Lúc đó tội lỗi của người Fontaine mới được gột rửa. You've made some keen deductions. I must say, given how much you still don't know, however, while you were able to decode all the information on the slates, they've also been etched with an additional layer of hidden information. When we were at the ruins, I tried to decipher the hidden information recorded in the slates. But since we only had 3 slates, now that the slate collection is complete, I shall make another attempt to decipher the narrative record. I believe I should share this truth not only with you, but with all the people of Fontaine as well. I will try to briefly summarize it for you. Your hypotheses regarding the origin of Fontainians and the sin of the Hydro. In the Fontaine of old, the previous Hydro khi đó Archons cảm nhận sensed được the niềm human khao heart khát would được receive sống trên đất familiars liền for life on land. của gia quyến. Đó cũng chính là tinh linh nước trong. Tinh linh nước trong ngưỡng mộ lòng người vì may mắn vẻ đẹp và sự lãng mạn của họ. Họ thân thành người đã trở thành sự khát vọng của những tinh linh. Có điều tuy nước có liên hệ mật thiết với sự sống, nhưng thủy thần chỉ là một trong 7 vị chấp chính trần thế, không hề có quyền năng tạo ra con người. Nhưng cô ấy nghĩ rằng một cách thông qua việc chiếm đoạt sức mạnh của biển khởi nguyên để biến những tinh linh nước thành hình dạng con người. Lợi dụng huyết quản của họ để trói buộc nước khởi nguyên vào cơ thể, từ đó tạo ra hình dạng mô phỏng con người. Khi người Fontaine tiếp xúc với nước từ biển khởi nguyên, sức mạnh trong cơ thể thoát ra khỏi xiềng xích, trở về nguyên thủy. Quá trình này thể hiện qua việc tăng biến trở lại thành tinh linh nước trong. Tuy nhiên, việc thủy thần tự ý tạo ra con người chưa hề được thiên lý cho phép. Vì vậy, thủy thần và người Fontaine xưa nay vẫn luôn gánh chịu tội lỗi chiếm đoạt sức mạnh của biển khởi nguyên. Và đồng loại của em đấy. Đó chính là nguồn gốc của người Fontaine. So we were all Oceanians before we turned into human beings? That's way too much information for me. I think I'm just going to pretend that I never heard a single thing. Wait, but if that's the truth, we can't let the Hydro Archon be sentenced to death. After all, her only sin was... This really might be too much information for your regular Fontainian. Có điều. But it does... Alas, your hypothesis regarding the third and fourth stone Thực ra không chính wasn't xác. accurate. The slate's respective Từ positions của nó are phiến đá in thứ tư fact không hề ngược nhau. Một điều quan trọng trong bức vẽ, những người ở dưới nước đều là hình dạng con người, chứ không phải là tinh linh nước trong. Họ không bị hòa tan, cũng chứng minh rằng nước ở trong có vẻ không phải nước từ biển khởi nguyên. Fontaine là đất nước của chính nghĩa và xét xử, đồng thời cũng là quốc gia của nước trong tranh, thực ra là thể hiện là chính nghĩa và xét xử. Có về với trải nghiệm của Navia chìm xuống biển, cô ấy đã bị đám đông vây lấy trong ý thức thấy trong một phiên xử. Ý nghĩa rằng phiến đá thứ ba thể hiện là mọi người sẽ tiến hành một khoan xét xử chính thủy thần của mình tại tòa án. Đúng vậy, chính là những gì xảy ra. Đúng như những gì phiến đá nói luôn vậy. Tức là tổ chức phiên tòa này để ngăn chặn mọi chuyện xảy ra như lời tiên tri. Sự thật chứng minh chúng ta đã từng bước theo làm những người thậm chí còn chủ động thúc đẩy nó. No matter what, the prophecy will be fulfilled. If that's the case, Hình ảnh phiến đá thứ tư cũng sắp xuất hiện.
I would like to point out another small fallacy Dạ in trong your luận. about the fourth slate. Cho nên cho rằng thảm họa Probably phun thought trào. that the eruption of primordial sea Đúng anh water nói to đúng be- không? However, Nhưng tôi I nghĩ believe vụ that phun rather trào than lần being a đó sure là dấu sign hiệu nhỏ of so the với bằng eruption, chứng. as for the root cause Nguồn gốc of thực the sự của thảm họa catastrophe, thực ra cậu từng thấy I rồi. believe you've already encountered it once before. Càng thế. This eruption was just a small warning of the things to come. We must find the root cause of the disaster. Là thằng Trao. Giờ không nói nhiều nữa, chỉ có thằng Trao thôi. Không đúng. Không đúng Trao à? It was both dream and real. If we're talking about a true Để thu phàm culprit, thì that chỉ can có only thể be nó that tồn tại thing trong biệt inside khởi the nguyên. primordial. The truth, the original sin. Và cái buồn cười mọi người biết gì không? Khi mà đánh cái con boss ở đây, đối với mình nó là một con boss, nhưng đối với cái con nhỏ hình như nó là sư phụ của thằng Trao thì lại là một con pet. Rồi lát nữa rồi. May tôi không lót nổi video. Ngồi nghe thôi. Đấy giờ là thấy rồi đấy. Lò ra nó đấy. À chào. Bây giờ vẫn quấn đấy à. Well. Bây giờ đi săn cá voi rồi. That was way too close. How did that thing just burst into the opera house? Wait, was that the huge whale you saw in your dream? So we've met it at last. I understand very well why it has chosen to make it. That whale does not belong to Tevat. It is a monster that has traversed this. It has been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it to grow. That is the main cause for the rising sea. And once it has finished consuming all of the energy contained within this... You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceanids, she filled their blood vessels with primordial... Precisely. That whale finds the blood of Fontanians nigh impossible. Therefore, when it left the primordial sea, it decided to make its next stop a packed opera house full of food. We just barely managed to push it back, right? In that case, won't it come back to target the people again? That is correct. Indeed, it is more accurate to say that we should thank that harbinger for buying us some time. Without him, the whale would have likely come onto land far sooner. From the way he looked, he must have been fighting the creature for quite a long time. That battle maniac. We've always Từng known cùng that he chiến. had a special connection Battle with that whale, maniac. but we definitely didn't expect it to help us out like this. Anyway, now that we know that this whale is the actual It is too late. It had already absorbed too much of the primordial sea's energy before we could notice it. Even if the entirety of Tevat were to be destroyed, it could still survive,
and swim off towards... That's not something I will accept. We've already done everything we can, and we even found the true culprit. We've come so far. You can't just tell me that the last hurdle is some Indeed. That's not how a grand performance should end. I'll fight it to the end. No matter... So the prophecy will be fulfilled no matter what, huh? The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. Cuối cùng mọi chuyện vẫn như thế. Khó mà chống lại vận mệnh. Con là vận mệnh. Just as prophecies are usually Lời tiên tri nói chung cũng chỉ là tương lai được nhìn ở góc nhìn của các vị thần, nhưng điểm mù trong tầm nhìn đó liệu có chuyện xảy ra không? Cuối cùng, dù tương lai của Tây Bắc ra sao thì cũng chỉ là số phận dẫn đường cho cậu, cậu chỉ cần làm những gì mình phải làm. Lẽ nào lời tiên tri thực sự xảy ra cũng sẽ có cách để cứu. Có phải mình đã bỏ lỡ chuyện gì không? Furina trong rốt cuộc nó nói gì với mình? Rốt cuộc bí mật của Furina là gì? Hình như là cái máy phán xử nó bị bể thì phải. Sắp bắt đầu tử hình rồi. Muốn coi cutscene đoạn này ghê thiệt chứ. Thôi lên YouTube coi. Bực vãi. Vẫn còn chuyện muốn hỏi rõ quá. Rồi, thì mình lép tới chỗ của Vocalo này. Sorry. That shocked expression on your face is just too amusing. You are not Furina. Who are you? The sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign that my attempt to deceive everyone was a resounding success. But to answer your question, I am Focalor. Focalor? Why did you deceive us? Oh, that wasn't my goal, of course. Goodness, no. But I had to fool everyone else too, if I was to stand any chance. The heavenly principles. Deceiving the heavenly principles? It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it? Everyone doomed to dissolve. Fontaine, one was not amused. In fact, one was positively bemused when that problem was thrust upon me by my dearest predecessor. She knew full well that the prophecy would surely come to pass. And as one of the seven, she also knew full well that one defies the heavenly principles at one's peril. So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible. I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor.
And I was almost growing barnacles by the time I finally realized I had to outwit the heavenly principles. Allow the... I'm a genius, I know. I can only assume that's why Ijir... Although, looking back now, it was hardly the inheritance one dreams of. Between the task of saying... But one can only play bảo tôi từng là một trong những gia quyến tinh linh nước. Chồng của cô ấy. So you were also once one of the Oceanids, transformed into a human by Ijiria's hand. Yes, I was. Trở thành con người là ước mơ xưa nay của tôi. Tới giờ vẫn vậy, trong mắt tôi, sự tồn tại của loài người vốn là một bộ cách tuyệt vời rồi. Sau khi trở thành thần, tôi đã phân tách thần cách ra khỏi tinh thần và thể xác của mình, chỉ để một bản thể con người giống như vừa được sinh ra vậy. Trước mặt anh bây giờ chính là thần cách đó của tôi, còn tôi ở hình dạng con người. Tôi đặt tên cô ấy là Furina. Chị có thể cảm thấy xúc thủy nộ ố, ái ố, khi ngông cuồng thì ngông cuồng, nhưng những thì cũng sẽ như vậy. Ưu điểm của cô ấy đều là những ưu điểm của loài người mới có, và khuyết điểm cũng vậy. Nhưng trong mắt tôi, Furina chính là con người hoàn hảo. Nó hoàn toàn giống như con người thực sự, là hình mẫu lý tưởng của bản thân tôi. Sau đó tôi đã nguyền rủa cô ấy. Tất cả đều vì kế hoạch đánh lừa thiên lý. Không nhớ cảnh tượng sau cùng của lời tiên tri, thủy thần cô độc ngồi khóc trên ngai vàng. Để khiến lời tiên không vẻ thực sự diễn ra, tôi đã mời diễn viên Furina đóng vai thủy thần trong lời tiên tri. Dưới lời nguyện của tôi, chỉ cần thần cách còn tồn tại thì Furina sẽ không bao giờ chết, nhưng cũng sẽ vĩnh viễn không được tận hưởng niềm vui đang có của con người. Cô ấy sẽ bị ép trở thành nữ chính của sân khấu ở bệnh viện, phải đóng vai thần linh của vở kịch này. Tất cả chỉ đã khiến lời tiên tri có vẻ chân thực. Các anh hiểu tại sao tòa án của anh lại được gọi là viện ca kỹ Epicles. But Furina is only human, isn't she? Even though she has had a long life, cho dù có khả năng trường thọ, thì tâm trí cô ấy chỉ dừng lại ở mức độ con người mà thôi. Nếu cô đã đầy sự dày vò, đau khổ đến cùng cực. Mặc dù Furina chính là tôi phiên bản con người, nhưng nếu có cơ hội tôi xin lỗi chính mình cách đàng hoàng. 500 năm nay với cô ấy mà nói, đó là một bộ kịch rất dài, rất cô độc và vô cùng đau khổ. Thế tội Furina vãi. Khi nãy hình như mình đã chạm vào nước mắt của Furina đúng không? Nếu khả năng cảm nhận nguyên tố thủy đủ mạnh thì nó có thể liên kết ý thức giống như là trong lẽ nào nơi này là thế giới nội tâm của Furina. Không phải. Chờ đã, chẳng không phải là Furina mà chính là mình chứa nội tâm của nó. Tiếp với nội tâm thì chứ dễ dàng đấy. Tìm đáp án. Đó, đi nói chuyện với Furina thôi. Nội tâm của nó mới đúng. Không leo được. Nhà ca kịch đúng. Ai cho mình lên sân khấu này vậy? Là vị thần Focalot. Ta hiểu sự của mình. Đừng nhìn tôi nữa, đừng nhìn tôi. Dù chỉ một phần khác thôi cũng được. Hãy để sân khấu tối đi để xem chiếu lại. I am Fosalor. The eyes of countless Fontanians are upon tôi me. I must at all times display. Mỗi nội tâm của cô ấy đang biểu diễn vai thủy thần.
Tâm thì tới đây dừng lại một phòng tí như thế này. Tắt thôi. Dear audience, the performance is experiencing a technical difficulty, but worry not. The guards shall resolve it soon enough. Bổ sung cho bạn. My will and body. Hey, what gives? The audience is still watching me, you know. Guards? Wait, where are the guards? Guards! Nè, có thủ vệ đây nè. Transfiguration. A moment, please. Not bad. Tay cuối cùng. Hết chuyện. Trong lòng Florida nha anh. Để chuyện cho anh nhìn. Kể ra thì hình như mình nhận được gợi ý gì đó. Okay. Bắt đầu rồi, để tôi xem nội tâm thực sự của cô nàng Furina. Phía trước tranh Furina. Cái nhạc kiểu này làm tôi nhớ đến cái con game gì nhỉ? Layer of Fear vãi. Furina. Furina. Huh? Who's that? Who's calling me? Where are you? Be not nervous. Be Từ not xa afraid. ngay trước mặt. I am before you. Wait a moment. You're near me? How can... Mirror you, huh? Như vậy. You know what? That's not bad. Mirror me? What do you wish to say? The prophecy. Vô tình nghe Have qua you chưa? heard of it? What prophecy? Wait. I know the people will all be dissolved into the waters. Oh, very good. What's going on? I can't seem to Rất mơ remember hồ. anything clear. Yes, it will. And that is why I've come to you. Disaster. But doesn't that mean everyone will die? I'm a Fontanian just like them. Will I dissolve too? Oh, don't worry. Magical meetings exist in this world precisely to give people a chance to... I will tell you how to save everyone, but... Oh, so there's still hope after all. Goodness, you frighten. As for the suffering, well, I will admit, but if the prophecy will come true, I'll also die anyway if there were scales. With all the people of Fontaine on one side, and my pain on the other. You truly are the perfect human. My ideal. I suppose this would also be the justice that belongs to you. Huh? Don't worry, it's nothing. Listen well. Fontaine has just lost its Hydro Archon. I need you to play a role. That of the new Arch. Play as a god? That's right. You must begin a never-ending masquerade. If you can keep it up, then I shall have my way of defying this prophecy. But
How will I do this? A human assuming the role of a god. Don't worry. What you must do is not to turn yourself into a real god. Being a human yourself, I'm sure you already know. Remember, your true challenge will not be pursuing divinity. I'm still... So, how long am I going to have to accomplish this mission? Cô phải trải qua những năm tháng dài đằng đẵng trước khi mọi chuyện kết thúc cô. Nhưng sẽ không già đi. Hello Sato. Tôi biết rằng mọi chuyện sẽ kết thúc một phiên xét xử tựa như một vở kịch vĩ đại. Sau đó tất cả mọi người đều sẽ được cứu. Diễn văn nhậm chức Furina. Nhưng mà kiểu là làm sao để biết được bên này, bên Fontaine làm sao để biết được cái chuyện là nhận chức như thế nào nhỉ? Chưa hiểu được cách thức. Bên Liye hay là Sumeru hay là bên kia, bên Inazuma, thậm chí Mondstadt thì cũng biết rồi. Nhưng vẫn giữ nguyên từng người đó. Còn bên Fontaine thì dạ. What should I say to most appear like a ladies and gentlemen, good evening and welcome to the Opera Epiclese. I'm sure you've all heard about how I have taken on the role of Hydro Archon. Indeed, I am Verena de Biết trước mới gacha Fontaine, Genshin your xong. new Archon. Lỗ quá. In truth, I know little about becoming a nation's new god, but it will be my honor to guide you all. As the god Focalor, the god of justice, tôi sẽ I cố shall gắng do bằng sức all lực. within my power to lead. Once again, thank you all for coming. If you should have any questions Hello, Ngân Thiên Phụng, or chào mừng đến với stream. suggestions, please send them to the Maison Cardinalise. Thôi thì lỡ rồi, thôi chịu thôi chứ sao tôi. Giờ này thế nào rồi Ngân Thiên Phụng, nghỉ chưa? Nghỉ tốt chưa? I thought I might stammer, but thankfully I was able to. That's the new Hydro Archon. Is this some kind of joke by the Maison? I would have thought that a being that surpasses humanity would be a bit... Hey, did you hear that? She even told us to send her suggestions there at the end. Shouldn't gods be all-powerful? She's being so modest. What's the... If you ask me, perhaps the succession didn't actually happen. She might just be... Wait, what's going on? Why is everyone suspecting me of being a fake? Right. Myrmi said that I just need to play the role of a god as humans imagine them to be. Ủa dài đầu thế. Thôi thì có lần sau mà sao tôi. Calm down, Verena. Think. What do the people want? Assertive, with a strong sense of presence. Một hình tượng One không who sẽ can bỏ mọi dispel việc. all doubt. That. Và liền. Oh, very good, my people. Only ones such as you are deserving of my rule. Now, I was wondering if some weak puppet were to one day come onto the stage and claim ownership of this opera house, would the children of Fontaine welcome chính. them? Well, it seems that you would all see right through them. Having passed my test, you are qualified to witness wondrous trials alongside my august self. Herein, you may consider my previous act a door gift of sorts. I thought it was a debut that's... Now then, let us be reintroduced. Ah, so that was just a performance. How could I have forgotten that we were inside an opera house? Lại bị lắc. Không biết nữa. Personality. It's quite shocking, to be honest, but I suppose it's a better look than before. Such a fascinating and bold deity. How wonderful. Our future
future may yet be bright after Ít all. nhất không có mấy quest lụy vào chạy quest cái dòng dạ It công nhận. seems I've turned them around. Best, my dear people, whether you acknowledge me or not, whether you trust me or nay, I say to you, keep faith in your ardor for justice. We have heard it said that this nation's sins can no longer be washed away. Well, I say that justice is most fragrant when it blooms amid sin. The scales of justice should not weigh heavy in the hands of its God. On one side, it must carry, may law be the prayer on our lips. May judgment be our worship. Let us light the fires and drink to the future of Fontaine. There is no trouble in this world that justice cannot solve. All that is needed is for you, so long as I, the Archon Focalor, stand within the opera epiclese. So long. Rồi, trúng rô rồi đấy. Viện ca kịch Furina. Và tính đúng điều tra vụ án xử lý sau đó. Come now, was I not just at the opera house Với in thứ tiểu tiết person? vụ vật này cứ giao cho nên xử lý đi. Hơn nữa những màn xét xử này không có nổi một tình tiết đáng của mong đợi. If I may be so impertinent, what kind of trial are you truly? A magnificent, dramatic and wondrous trial. A trial to end all things. How could you hope to understand? Thì thế là ý của Furina là chờ một cái vở kịch như vậy suốt 500 năm á. That's true. I fear I lack the ability to. No need for fright, and do not take what I said before too seriously. Go now, do your duties. The trial I await. Mà tính là đúng thì cũng tội Furina kiểu phải mang cái rô diễn thần linh này suốt 500 năm. Khổ thế. Để kết thúc vai diễn của chính mình. Yeah. I don't know what to say. Thank you for agreeing to see me. No need to thank me. Or rather, thank your own sense of perseverance instead. Long oh, I'm afraid that's just an... All right. Deoteria, is it? How is your son's illness? You remembered me, and he is doing much better now. In fact, he is far more of an ardent believer than I. Lên đời tôi phải gặp người, bác phải thuật lại những gì. Good, very good. If this should happen again in the future. You're such a gentle and wise God. Thank you once again. I'll be. Okay, bye tennis tech. Ngủ ngon nha. Lady Furina, here are the latest hydrological reports. As for the specific parameters. I see. It's as I thought then. As your god, I did already expect this, but I wanted to see how far all manner of signs indicate that the prophecy will still come to pass. Forget it. That's... Well, as I understand it, the Fontaine Research Institute is also trying to find a way to counter the rise. Really? Have they found... I'm afraid that they haven't found any effective... Is that so? Well, no wonder. Thấy thương con Furina vậy. Finally over. I haven't
even had a moment to breathe this whole time. But it's good to see that everything's getting on track. There are no long... Maybe this is fine. I just need to keep going, and everyone will be... Alright. Màn 4, viện ca kịch Furina. Lady Farina, here are the new trial reports for the latest cases, as well as a summary of the... There'll be no need for that. I've seen them already. There's no need to... Lady Farina, I've waited so... Indeed, my dear loyal citizen. Ngày nào cũng Lady Farina, vòng vòng vẫn như đó. Significant hydrological anomalies near Poisson. Understood. Keep monitoring. Keep me informed should anything come up. I don't think I let anything slip. I just don't know. I feel utterly exhausted. Tội con Furina vãi. Ngày nào cũng như ngày nào. Viện ca kịch Furina. Mà 182.375. It's like a dream being able to speak with you up close like this. I've heard that the first member of our family who was honored to receive an audience with you was Madame Dioteria. Almost... And what a fine family yours is indeed. Ok, chị Vân ca ngủ ngon em. Càng diễn thì càng mệt. Không có thuốc cũng không được, mà cũng chẳng biết lúc nào thức. Thiệt. What is it, good citizen? Are you crying? Really now? This must be the overflow of hydro from my person. Well, can't quite help being No wonder. No wonder. Tội nghiệp con nhỏ. Manifestation of your power then. Oh, Archon, I am Lúc nào cũng phải mang mặt nạ. So interminable. Hundreds of years must have passed by now. Nếu không thì vẫn còn tiếp tục thêm vài trăm. I never imagined that it would hurt so much. Have I reached my limit? Mình tới giới hạn từ rất lâu trước đây rồi hôm nay. No, I want to tell someone, anyone about this. But I've conducted so many investigations across the century. All I can do is keep heart. I must maintain this act. Con nhỏ 185 con sâu Furina và Farina, you don't have to shoulder this burden alone. Although I don't know what you might be keeping from everyone. Your people are more than willing to share your... Share my burden. That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. But even if your burden doesn't need to be shared, just share it with me. A witness. Yes, and if Tevat is in its entirety. If that's the case... He's right. I could confide in him, couldn't I? But if things don't play out as expected... No,
Farina, you shouldn't be selfish. But what if... Oh, Farina, you've worked so hard for so... Is it such an outrageous thing to do anyway? To find if you let this... Cái gì vò nhau dữ vậy? Long and hard. Tính nói cái bắt đầu bị đưa đi qua đây luôn. No, I have nothing to say. I am Farina, the Archon of... All you need to do, dear spectator, is to witness my performance and... Fine. Furina là diễn viên 5 sao trên toàn Tây Vát luôn á. You've never once let her in on the full plan? Yes, it had to be done. To deceive the heavenly principles, you must... She did very well. If she had let her resolve falter even once in these 5 centuries, it seems that trusting humanity was the right decision. I believe that I understand how your deception works, but that is only half the truth. How would you build on this foundation to save the people of Fontaine? That is the most important thing. Ah, good, good. Of course, the Iudex of Fontaine has pinpointed the crux of the... I'm sure you've long sensed that the Oratrice is no simple machine, yes? I've always suspected that it had its own consciousness. And Lenny did mention that he heard a human voice within the core chamber. It now seems that that person was you, hidden within the machine all along. Am I right? And then I became one with the Oratrice, taking Fontaine's gnosis with me. Ôi dồi, vãi nồi ạ. Mang theo Genos luôn theo luôn hả? Alas, your understanding of this device still lacks sufficient... In truth, it is no enactor of justice. It is, in fact, a device created to kill the god of justice. Oh, you have it. And to be more precise, not only will the Oratrice take down the god of justice, it will also... I mean, did you think I would be the sort to enjoy peaceful repose? Well, my work over these last 500 years has been to constantly accumulate indemnitium within... But really, some have already discovered that only a small fraction of the energy generated, the vast majority had to be accumulated to enact this death sentence. It was all a part of your plan then? Both the trial and the sentence? Indeed. This power, accrued over 5 centuries, could have sustained Fontanians for millennia, had it only been used for that purpose. Almost all of it has now been stored with... But nhưng chỉ có số năng lượng như vậy mới có thể làm lung lay những quy tắc của đạo thiên không. Nó có khả năng phá vỡ cơ cấu của 7 vị chính thần. Thế và phá hủy ngài thần. So the Oratrice's call for death was for neither Farina nor Focalor, but for the Hydro Archon. Vậy kết quả mà của mấy phân tích quyết đưa ra, người phải chịu án tử không phải Funana cũng không phải Focalor mà là thủy thần. The destruction of that Phá hủy divine ngài throne. thần cũng... If I do not misunderstand your intent, you must be returning what's tự sát. rightfully yours to you, of course. Trả lại thứ vốn dĩ thuộc về anh. In other words, Nói cách khác, tất cả trả lại là quyền năng của thủy thần cho rồng nguyên tố thủy. But No, what? Getting sad again, the authority of the ancient dragons shall soon be yours once more, O Hydro Dragon Sovereign.
And this. All you've done throughout the years is just so you can sacrifice yourself at the very end. I've never quite seen it that way, you know. Even now, I'm quite pleased at how well my deception worked. Hydro Dragon, don't cry. I must say, had it been within my rights, I would have loved to judge the heavenly principles themselves. Egeria stole the power of the primordial sea, and the heavenly principles stole the power you ancient. I, for my part, am the god of justice. And is it not just that your original powers should be returned to you? Speaking of justice, tôi luôn cảm thấy đó là quá trình và bản chất tồn tại. So, if the theft of the primordial sea's might was Fontaine's original sin, then leaving matters qua khỏi ranh giới of đúng sai của mọi hành động chỉ đơn giản là người Fontaine tư cách là loài người sinh ra tồn tại trên thế giới này. Đây mới là thực sự chính nghĩa nhân sinh. Nói cách khác, tồn tại cũng chính là chính nghĩa của. Còn đối với tôi, chính nghĩa nghĩa là duy trì tồn tại. Và bảo lưu duy trì để người dân Fontaine để tiếp tục sống, đó chính là chính nghĩa cao quý hơn tất cả mọi thứ. Hiện tại, dù tôi hay toàn bộ người Fontaine tất cả đều phải đừng tội lỗi. Này có lâu rồi. Thẩm phán tối cao Nivelet. Từ sau khi anh lấy lại được toàn bộ sức mạnh của rồng nguyên tố, anh đưa ra phán quyết thế nào cho chúng tôi đây? Khi tôi nhận lời mời của đại sảnh Fontaine trở thành thẩm phán tối cao, đến giờ xem lại có lẽ đây là ý tưởng cuối cùng cô hiểu ra ý nghĩa thực sự của vị trí này rồi. Vốn dĩ tôi không hề hứng thú với sự tồn tại của con người, nhưng sau năm tôi tiếp xúc với họ dần khiến tôi thứ tự mình cảm nhận những từ của họ. Tôi không thể phán quyết họ có tội nữa phải. Đừng lắc, đừng lắc, con mẹ nó lắc. Trời đủ mất cây đi. Đúng lúc thế. Quá thiệt chứ, đoạn hay là lại lắc. Mẹ cây thiệt. Tại tôi thích cái đoạn nhạc của cái đoạn có xuyên này phải, nghe hay phải. Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. Farewell, Nivelet. I hope you've enjoyed the part you played these 500 years. À đây rồi. Đúng lúc, đúng đoạn múa là được rồi. Còn nhiêu đó thôi. Nhà chủ đề mà hồi trước cứ hay nghe tới đâu, bây giờ cứ mỗi lần mà nghe lại nhớ lại cái khúc cây kiếm rơi xuống thiệt ấy. Không, ông lại nhớ cái đoạn đó, nhưng mà còn tôi thì nhớ cái đoạn là, ý tôi là kiểu tôi nhớ cái đoạn nỗi khổ của con Furina thôi, chứ không phải là đoạn kiếm rơi.
Khoảng thời gian này vất vả cho cô rồi. Hãy tiếp bước lý tưởng của mình, dùng thân phận con người để sống cuộc đời hạnh phúc nhất. LUheid hereby declare, people of Fontaine, your sins are forgiven. Nhưng mà nếu mà so đo những cái story của các Archon thì tôi thấy là bên Fontaine là nó rắc rối nhất nhỉ. Nó không phải kiểu là như thằng cha nát rượu Venti, hay là cái gì thần nghèo Zhongli, và cũng chẳng phải là con gì Weibo gì Weibo Raiden, hay là con nhóc Nahida. Thì cái bên này là nó lại phức tạp nhất luôn á. What just happened? Has the death sentence been carried out? Was that bright light some sort of misdirection? I have a feeling that something huge just happened. But since we're all still alive and haven't been dissolved, It's time to end this. We must mete out punishment to that beast. But didn't you say just a moment ago? I have gained the strength sufficient to deal with it. Through certain means, I now have the ability to separate the power of the primordial sea from that creature. We should seize the opportunity to pursue our quarry. Traveler, now that the oratories can no longer function, I require an executor to help me mete out justice. Cần một người thi hành án. The root of the calamities befalling Fontaine, the beast that enacts the prophecy. Its name is the all-devouring narwhal. Narwhal. Come with me, traveler. The hour of execution has come. Cùng với tất cả các tầng lớp luôn mà, từ người dân tới Archon rồi tới phòng nguyên tố rồi còn đảo thiên không. Tính ra là theo tôi nhớ, tôi có nghe nói là bên Genshin Impact á, là nó chia ra là bao nhiêu tổ chức. Một, người đảo thiên không, 10 con cái gì rồng nguyên tố, tổ chức rồng nguyên tố, tổ chức của Archon, rồi tổ chức riêng của Fatui, rồi cái gì nữa, rồi Abyss Order, đến 5 tổ chức khác nhau. Rồi đi bằng con cái gió thôi. Rồi làm sao quánh nó? Find a way to attack it from within. I shall share a part of the ancient dragon's power. We shall look for an opening together. Ok. Ok, hiểu rồi. Adventure time. You can feel its sorrow turn into hostility. Let's begin. Wow. The all-devouring narwhal cannot resist its instinct to devour. Continue to trigger its hostility. Chance will present itself. Có khi nào nó có thể nào mà nó nằm một chỗ không?
Wow, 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 wow. Rồi vô họng nó chơi rồi. Ồ, hé lỗ. Không gặp một con episode ở đây đấy. Ồ mình. Fine by me. I have granted you my protection. Do not fear. Seize the moment and use my power to suppress its root from within. Transfiguration. Đánh con này khó nha, khó chịu ấy. Thôi bạn ơi, bình tĩnh bạn ơi. Bạn chơi gì chết mình rồi. Bạn đâu vậy bạn? Đã ra chưa? Rồi còn bộ đánh hiệp 2 rồi. Tới rồi, nó tới nữa rồi đấy, cutscreen rồi đấy. Còn đồng nguyên tố thì con thì mất sức mạnh, giờ còn biết mỗi Nibilet là rồng nguyên tố thủy, rồi Abed là Sumeru, rồng thảo, còn con kia thì đấy, con cái gì đó, con The Valin đây là rồng nguyên tố của gió đây, rồi bán với Venti gì nữa. Còn rồng nguyên tố của Raiden hả? Bên Raiden thì Rie, hình như Rie con rồng nguyên tố của nó là, tôi không biết có gọi Zhongli có gọi là rồng nguyên tố hay không. Không, Zhongli thì không gọi là rồng nguyên tố. Tôi cũng chẳng nhớ nữa. Tôi chỉ nhớ là The Valin thôi, còn bên Rie với lại Inazuma thì chịu. It should have been my job, but it was just supposed to be a short private training session for me. I didn't think that my disciple and my master's pet would start brawling in the meantime. Actually, I had a feeling that it would happen at some point, but they bumped into one another early. That power. Who are you exactly? Paimon has an idea. From what she said earlier, she must be Child's master. It's just that he gave us the impression that she was the less talkative person. I simply did not have anything to say to the weak. But you, on the other hand, managed so you may speak to me as equals. I have to agree. It's a strange use of a planet's primordial waters just to raise an all-devouring nar. That kind of power is wasted on it. It's not cooperative. It eats too much. And I have more important things to do with my time than pet sitting. The only thing that creature had. All in all, it fails as a pet. Right. Miss Skirk? The point being... Well, being that this pet almost destroyed an entire nation. So what sort of person is your master? Well, Child's master. Oh, right. So you don't know him. Sorry, I assumed you did. His name is Sertologi. I am unfamiliar with that name. Huh.
So Master isn't sufficiently famous. How Mọi should I người từng nghe describe về biệt him danh then? kỵ sĩ cực ác. Still nothing? Well, how about the visionary? Ooh, that one we've heard. Rhyme Doctor's part of the Hexen Circle. She's Albedo's mom. Oh, so you do know that name. To be honest, I also heard all of those names and titles from my master. But I suppose you understand now, yes? My master is likely a similar sort to Rhindaughter. They are both Wait! Didn't you also mention a visionary person? Actually, never mind that. I believe that the all-devouring narwhal used up nearly all its strength fighting you. Dùng hết sức mạnh. Such roiling hydro energies Mà will nguyên tố prove thủy difficult for chàng the trai như planet's vậy deep biển seas sâu. to digest. As such, the Theo lý fontaine thuyết back thì on the bây giờ surface có has lẽ most likely fontaine trên been mặt đất thrown đã into tan chaos. hoang. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. What? Not to worry. Focalor has already managed to deceive the heavenly prince. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only Farina will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Xong. Quá trời. This là kéo nguyên cái thuyền lên. All hands, initiate emergency rescue! Hurry! Hey, lend a hand! Cảm ơn con rồng Durin bị giết. À yeah, đúng rồi. Look! The water's receding! It's a miracle! Water's receding. We didn't dissolve. The prophecy was wrong. The prophecy was wrong. Are you alright? We're safe. The prophecy was wrong.
Well, cái kết cho Fontaine nha. The soil renewed. The Sweetadiva old soil can still give skyship winglet, boon or bane of the Fontaine Research Institute. The various dispute people always. Wow, Paimon barely recognizes the people in the reports. Are those really jerks? What do you think? Pretty enthralling, huh? The value for these big scoops. Edwin's assistant, Jurier, created a true flying. Paimon's curious too! And that's exactly. Oh, this time will be different. Dạ, con Asada là không phải là rồng nguyên tố. Cái hồi đầu là tôi cũng có nghĩ đến nó là rồng nguyên tố, nhưng tôi mới nhớ ra là con ôn dịch đó nó tùm lum nguyên tố khi mà đánh, cho nên là nó không thể nào mà rồng nguyên tố được. Bị giết rồi biến thành long tích tiết sân, chẳng biết là nó là tính là rồng nguyên tố hay không. Nó là, tôi nhớ không làm Durin là con hắc long mà nó đâu gọi là rồng nguyên tố. Tôi nhớ là cái chuyện cũ, nhớ là cái chuyện cũ nó là hắc long mà, cho nên nó không phải rồng nguyên tố. Oh, it's you. What brings you all here? Hey, we're just having a look. I'm here to update myself on how things are going here. Let me introduce you. This is Mr. Garun Snežević. Our residents are... Hello, Miss Charlotte. I'm a big fan of yours. But if you don't mind, could you not emphasize our... I get where you're coming from. That would be thought... Oh, you're back too. How are things? We finished laying down the construction materials. It'll be another hour before the work. Huh? You're here too, Clorian? Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business with Miss Farina. So she's here in Poisson to wait out the heat. All right. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. Oh, wait, just a moment. Do you mind me asking if... Forget it. I'm sure you can find a better theme than that. I see you're the same as always. Couldn't you do me a... Well, if we're talking about doing things for my sake, you might... Of course I will. I'm not gonna let him off that easy. All right, then everyone who wants to be in the photo, gather up and bà tạo ra albedo và con chó cắn xin khiên dông ly. Not bad. Your addition really helped the composition of the picture. All right, hang on a moment. Let me snap a few more shots. All right, that should do it. I'll be back here later anyway, so let's go. Tính ra là tôi có cái cây thương từ xương của con xích lâm đó luôn, nhưng mà tôi lại con rồng đó luôn, nhưng mà kiểu cũng không có nâng cấp, không biết là cách làm nâng cấp nó. Also, not to... Wow, you really... I'll hazard a guess that this is how you got that interview at the Whoa, you're well informed. Let me make a guess too. That's a very complete information. In truth, all Monsieur LUient asked me was, when did the fortress become so friendly towards the media? I told him that it was best not to speak too soon. There's no guarantee. You're right. I've got to treasure every moment I have with them. Stay safe now. And Chưa xong nhiệm vụ.
again, huh? There's a real Looks like you've been missing us. Duke! Did you come all the way to the entrance Chị to thường đó rèn được mà chị lòng vòng trong long tích sơn để cứu được. Không thì tôi biết là vậy rồi, tôi rèn ra cây thương rồi, nhưng mà ý tôi là cái vật liệu để nâng cấp nó ấy. No need to thank me. But Of course. All right then, this way. Hey, no need to be so Miss Charlotte, do these pictures... It would seem that Miss Lorvine doesn't want her face to appear beside that of Mr. Jurier. Sir, please don't say things... But it looks like dear Mr. Jurier denies it. No, I just... This... Now, I might not look it, but I actually did meet Mr. Edwin once. And I'll be honest, I enjoyed chatting with you more. The boat that brought about a miracle. Still, if I might ask... Huh. Looks like Charlotte's trying to get herself another... I have to apologize, but that ship is presently in the bowels of our factory. Really? Well, then in that case... You already know my answer, I'm afraid. Best you interview our head nurse instead. Or perhaps you'd like to take another... Did you really have to use the word couple? Well then, two solo... Is my hair messed up? Please, someone help me have a look. Things sure are getting pretty lively here. Oh, seems like everyone's here. Would any of you like to... Ah, Siegeween. Hey, Miss Charlotte. Sure. Do I have to smile? Oh, how have things been? Same old, as you can see. Fontaine's undergone some changes, but... Other than that flying ship, it got a tad too much attention. That's why I decided to let the interview go through. You're too kind, sir. I believe that you two should have... Chắc được nhỉ, tôi cũng không biết nữa. I see. Lots of things happened that day, huh? Anyway, regarding that Harbinger, I'm not sure you remember, but his 3 young followers... He sure did win them over. I'll tell them that there's good news and bad news. Oh. What change can there be? As to what Miss Farina's departure will mean for the nation, and if our laws and governance will be transformed, we'll leave those to the folks in the Oval. Hey everyone, the photo shoot's done. Good. In that case, let's call... Thanks for your cooperation. Come on, traveler, let's go. There'll be a next time? Maybe. Who knows? I might... All right. Last stop, the docks. Rồi. Coi bộ tôi cũng chuẩn bị là phải nâng cấp cho ngoài bà cò ra, tôi phải nâng cấp thêm cho gaming nữa, bởi vì là team của không, còn một đứa nữa, cái con gì mà nó hay ngủ gục mà hệ băng đó nhờ, quên mất tên nó rồi. Con đó phải cùng team với gaming thì được. Kiểu là tôi phải nâng Ganju thì có rồi. Giờ là hiện tại là cần là vậy, tôi không có cái con bé đó ở trong đây á. Có không vậy? Đủ không có thiệt. Đát. Thôi trước mắt là gaming với lại bà cò. Không phải con bé đó. Không phải Kiki. Tôi đang nói cái con bé mà hay ngủ gục ở Sumeru kìa. Navia mentioned that she stayed... Traveler, Paimon. Ah, and Miss Charlotte, too.
Would you like a magic pocket? What sort of gadget is it? It's a wondrous bag that can be used to carry many things. The water level has returned to normal, but if you see any of your things floating or trick a friend. Yeah, Layla đấy, đúng rồi đấy, Layla đấy. Trời, tôi cứ tưởng là tôi có rồi, thế chứ là tôi lộn server. Isn't that right, Fremine? Is this what you meant by I'll help you make... To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have your... Lynette sure is working hard to help Fremine socialize. He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our match. Yes, I was planning to first introduce Pear as an... That said... Ok, nếu mà mọi người có ai hỏi tôi á, ngoài các nhân vật 5 sao trong Genshin tôi thích ra, thì 4 sao có ai á, thì một trong số đó sẽ là Lisa với là con Lynette. Oh, it'll work out. Lynette, could you come over? Got it. My, that Charlotte is rather perceptive. She got rid of everyone. Father says that you did a great deal during the latest event. That's all right. Oh, I guess you haven't heard. After Lady Farina left, Father and Monsieur Neuvillette opened negotiations, during which he gave Fontaine's gnosis to her as a diplomatic gift. Vãi cái tặng cho gnosis. A diplomatic gift? A gnosis? Yes, I was quite surprised at first myself. But when I thought it over, there were actually a number of things going for it. Sao mà không còn người nào mà leo? Còn kìa, nhưng mà với lại có quan trọng về cái vấn đề còn bao nhiêu viewer không? It could have been done as an apology for the incident with Lord Child, or as thanks for his help in tying the alt. Furthermore, Father did also lend significant aid. Well, that's true, but this is a gnosis we're talking about. Doesn't this seem... I would agree, but I've also heard that it seems that Monsieur Neuvillette has had a significant change of heart regarding the matter. So there's some reason for this that only Neuvillette knows about? Có thể đối với viewer, cái gì có thể đối với lại một số vtuber thì maybe, nhưng mà đối với tôi thì tôi chẳng quan trọng cái vấn đề là có số lượng nhiều viewer coi hay không, miễn là có viewer coi thì được, vậy thôi. Và chat chị mới vui. Không hẳn nha. Cái vấn đề ở chỗ là có viewer, số lượng viewer nhiều nó chưa bao giờ đồng nghĩa với cái việc là chat nó sẽ có nhiều. Thậm chí có khi mà tôi có tới 12 viewer coi mà chat vòng cũng chỉ có 4 người chat. Vấn đề ở chỗ là viewer họ có muốn chat hay không nữa kìa. Nhiều người thì nhiều người coi thiệt, nhưng mà chưa chắc gì là chat nó sẽ đi đồng thuận với cái số lượng người coi. So shocked by such a simple switching of sides? Thì tất nhiên Father rồi. Father. Yeah, thì đúng, tôi công nhận vậy thì. Nhưng mà giờ cũng là 11 giờ 15 mà cũng trễ rồi mà. Please. Are you going to take the gnosis back to Snezhnaya? That is our duty as harbingers. Yes. Don't be too preoccupied with sides. The goal of the Fatui concerns not a single place or person, but the entire world. Mà là cả thế giới. Đối diện với mục tiêu to lớn như vậy, chúng tôi đương nhiên phải sở hữu nhiều bộ mặt khác. Switching my masks is something I've always done. Rồi chính là chuyện tôi vẫn luôn làm. Well, that depends on many things. No one truly knows what the future holds. Tôi chưa từng tin tưởng với những lời đảm bảo của ai, bản thân tôi cũng không làm như vậy. Sự chân thành ngắn hạn thì không thể được gọi là chân thành thực sự. As for you, I very much look forward to our next tôi mong chờ lần Good things cannot be achieved alone, and you've proved yourselves to be great partners. A vision? All right. I'll remember to return it.
Thank you for keeping it safe for him this entire time. And that's a wrap for me. 70 euro. Huh? Dạ còn từ You're... còn lâu mà, hình như là còn nửa tháng nữa, đúng không? Cho nên cứ để dành dần lâu quay thôi. Greetings, Miss Journalist. Hello. If I'm not mistaken, there are Khi bị diplomatic channels I té need to xe, report to take chúng a photo ta of phải you. làm gì Leo? Té xe trúng á là sao? Ý là mình lái trên xe đó rồi mới bị té, hay là là cái xe đó nó đụng trúng, cái xe bị té nó đụng trúng mình? That is correct. So forgive me, but I will not be able to serve as a subject in your article. However, feel free to write as much as you'd like about our... I will. The sea breeze is quite pleasant. I shall continue my walk while the weather remains so agreeable. Farewell, Father. Oh, she has such an intimidating presence. I didn't even dare to take a picture. Thankfully, I've already wrapped up all my pre-scheduled interviews. Don't be too nervous. Why don't you take a magic pocket before you go? Here, traveler, Paimon, you take one too. To move things about? That's right. Funny. I was giving out magic pockets when we first met too. I guess this must be life. All right then. We'll be handing out pockets in some other districts later, so we'll get going now. Have a good day. Để chứ Leo. Đàm. Rồi sao rồi, bị sao? Ý tôi là chấn thương ấy. Có bị gì nặng lắm không? À, ông đi sao để bị té xe ghê vậy? Wow, tôi ngửi thấy mùi mưa đấy. Trời ơi, làm ơn đừng mưa, tôi mới vừa dọn cái hồ khô sáng nay đấy. Mưa xuống một cái là phải đi hút nước trong hồ tiếp nữa. Đang chạy tự nhiên xe tải đâu ra thì người không có từ gì đàm xe tải luôn á. Really? Oh, I suppose you must have met Mr. Linney. He took the time to greet me. In any case, you came at a good time. Thôi, nói I was chung just thì considering reaching out to you to set up a meeting, so I may explain some things that I haven't had the time to before. nói chung ông dạ, nói chung thì nếu mà đụng xe tải thì ông vậy cũng may đấy. Gãy chân. Thì có nghỉ ngơi nhiều để chân mau lành nha. So that's what happened? Fossilor destroyed the divine throne of the Hydro Ark, but Paimon still doesn't quite get what you did. For me, the authority of the ancient dragons refers to absolute control over the hydro element. Quyền năng rồng cổ. Fontanians were incomplete humans born with Nigeria's use of the power of the primordial sea. But so long as those primordial energies remain within them,
I could use the ancient dragon's authority to grant them true blood, after the fashion in which life was first brought into being on. In other words, when I gave my verdict, Fontanians became true humans, and thus would naturally no longer. Fossilor must have counted on you to make that decision as well. Your verdict was the key to making the prophecy appear to have come. Yeah, and it. It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. Ask away. I will tell you the truth as I know it. Oh, that's right! They say. Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers have indeed done much for us during this crisis. Their sole remaining goal in Fontaine, at least the oratrice has, as such, it has lost all meaning. If the Fatui have. Ask away. I will tell you the truth. Sao giờ còn chưa nghỉ ngơi nữa? Thích dễ gì vậy? Still got a question. When we spoke to Lenny earlier, he mentioned that your attitude towards. We guessed that there might be some reason for it that only you were. No wonder the House of the Hearth is the Fatui's intelligence division. They are. So regarding this specific issue, I was just getting. What is it? Chẳng lắm. In truth, I exchanged some further words with that lady named Skirk after sending you two back to the surface. It went something like this. Tức là tôi không nghĩ là cái main story của bên Fontaine nó là lâu vậy luôn. Bắt đầu từ hồi mấy 6 giờ đúng không? Tới giờ. Well, we're going to head topside to see what's going. What next? The all-devouring narwhal isn't here. I can finally catch the scent of your power. It is the authority of the planet's primordial dragons, but with something very similar to a god's curse mixed in. I'm sure I've encountered something like this before. I do not know what you speak of. Dora. À, bơm mứt á. Of course. Yeah, thì nói bơm mứt là nói chuyện vui. You should have the remains of the third descender. Remains? I've. According to your parley. Well, that much is true. After Fossilor's divinity faded, she handed her note, but I fear I have never heard of it described in the manner that you just. I've been training with my master, the Fowl, ever since I was young, and I have never returned to the surface since. It is only natural for those who are greater than humanity to possess a different sort of common sense. Regardless, you should probably get rid of objects of misfortune. To prevent any to live in itself is a blessing. But once a person dies, What do you mean by that? No need to fret. These are just my. This third descender you refer to, who are they? Master never mentioned them to me. Perhaps it just wasn't that If you're interested, though, I could ask him. Next time. You believe? I do. Wait. I have a disciple of my own, don't I? He can be the À, tôi nghĩ là sau khi stream xong chắc tôi cũng nghỉ ngơi chứ bây giờ cũng gần 12 giờ rồi chị nữa. Bây giờ 1 giờ rưỡi rồi. Chắc để lần khác, maybe. That's what she told me. Whether it would prove you. The remains of the third descender? So that's what the Gnosis act. All the same, assuming that there was. And she said. If she speaks the. I had guessed that you might already be familiar with this concept, but I did not expect you to be one of them. That means that the Gnosis,
which are Nó đang tương exceedingly thích nguyên element tố mạnh compatible mẽ. and can even enhance elemental ability. I wonder. Does Like being able to use up. No, let's not think about this stuff right now. Xong quest này off. Comparing the traveler to the dead third descender and all. That's what you say, but this topic still feels like that. Once child recovers, let's get. Là chưa biết nữa. Có thể chứ mà mọi người tôi có nói từ tuần trước rồi là tôi sẽ trong 2 tuần tôi sẽ không có lịch, cho nên là tôi sẽ like ngẫu nhiên. Nếu mà tôi like được thì tôi like. But she sacrificed herself in the end as a god, and she suffered through all those years as a human. I suppose that would be the mystery of a god's will. I suspect not. But once in a while, I too would guess that if wishes were like the clouds of life flows like water, and what ultimately is the... Rồi, xong rồi đấy. Cả một câu chuyện. Cuối cùng cũng xong. Giờ là mấy cái nhiệm vụ phụ thôi. Đây, cái nhiệm vụ này tôi còn chưa làm nữa nè. Nhiệm vụ của Furina nè. Nhiệm vụ của Navia nè. Tôi còn gì nữa không ta? Yep. Thôi này tới đây thôi. Mình cũng xong nhiệm vụ ngày hôm nay là làm cho xong của bên nhiệm vụ của Fontaine rồi. Rồi thì cảm ơn mọi người rất nhiều đã tham gia buổi stream này của Leo. Cảm ơn Thiên Phụ, cảm ơn Phong, cảm ơn Nguyễn Hạnh, Nguyễn Hạnh, cảm ơn Tiny Steak, cảm ơn Sato, cảm ơn Sa, cảm ơn Yume, cảm ơn Levi, cảm ơn Lalaria, cảm ơn Demonaka, cảm ơn Nam, cảm ơn Thiên Đá, cảm ơn Azura, cảm ơn Hiếu Trần, cảm ơn Hơn Vô Tội, cảm ơn Ngọc Bích, cảm ơn Tiger, cảm ơn Kim Nguyễn, và cảm ơn một sư Tà Râm, và cảm ơn một số bạn nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã tham gia buổi stream của Leo. Hẹn gặp lại mọi người vào buổi stream tiếp theo của Leo ha. Thì như tôi nói, lịch tôi chưa có lên cho nên là tôi cũng không biết là stream ngày nào ha, sẽ là ngẫu nhiên trong tuần sau. Rồi, và bây giờ chúc mọi người buổi tối vui vẻ và chúc mọi người ngủ ngon. Và yes, everyone. Bye bye nè.